Lục Cẩn Niên, anh cho rằng anh luôn lạnh lùng bình tĩnh như thế là có thể che giấu mọi chuyện hay sao? Cô hạ giọng trầm mặt nói, tôi đã biết người mà anh thích chính là. Đột ngột tiếng điện thoại cắt ngang cuộc nói chuyện giữa bọn họ, anh lập tức nhấc máy bên kia gấp gáp nói, Lục Cẩn Niên, khoảng 1 giờ trước, Lâm Thi Ý đã đưa An Hảo đi đâu đó. Lời vừa nói xong anh lập tức xoay người rời đi. Một lúc sau chiếc xe đến nơi, bước xuống xe có Kiều An Hạ và Lục Cẩn Niên, cả hai khẩn trương chạy vào. Người nóng lòng nhất không ai khác là Lục Cẩn Niên. Trong đầu anh suy nghĩ, từ lúc Kiều An Hảo bị mất tích đến bây giờ là gần 1 tiếng, đi xe từ suối nước nóng đến đoàn làm phim chỉ mất chưa đến nửa giờ, nghĩa là anh lao như tên bắn, mạnh tay mở cửa. Lâm Thi Ý giả vờ nai tơ hỏi, Lục Cẩn Niên. Không mất thời gian anh nhào đến chất vấn cô ta, Kiều An Hảo đâu rồi? Lâm Thi Ý sợ hãi lắp bắp nói, chắc là cô ấy đang ở phòng của mình. Lục Cẩn Niên mặt tối sầm nheo mắt nhìn cô ta. Lúc này Kiều An Hạ chạy đến tức giận hét lên, nói láo, cô tưởng tôi không biết cô đã đưa em gái của tôi đi à? Kiều An Hạ tức giận tháo guốc dưới chân ra túm chặt cổ áo Lâm Thi Ý. Đừng có vờ vịt nữa. Lâm Thi Ý sợ hãi ôm lấy mặt mình, tôi không hiểu cô đang nói gì. Kiều An Hạ giận dữ gào lên, không biết, tôi sẽ cho cô biết thế nào là không biết. Kiều An Hạ giơ gót giày lên lạnh lùng nói, tôi cho cô 3 giây. Nếu cô không nói em gái tôi đang ở đâu, thì tôi sẽ hủy khuôn mặt của cô. Lâm Thi Ý mặt tối sầm sợ hãi nói, ở trong phòng giám đốc Tôn. Nghe vậy Lục Cẩn Niên liền phi nhanh đến phòng giám đốc Tôn. Kiều An Hạ kinh ngạc nhìn anh, Lục Cẩn Niên mày nhíu chặt, ánh mắt đầy lo lắng. Giám đốc sản xuất Tôn từng ép buộc và dụ dỗ vô số nữ minh tinh phải lên giường với hắn. Nếu Kiều An Hảo đã ở trong phòng với hắn gần 1 giờ rồi, anh không dám nghĩ tiếp nữa. Lục Cẩn Niên vội bấm điện thoại gọi cho một số, lập tức gọi giám đốc quản lý khách sạn, bảo ông ta mang thẻ phòng giám đốc sản xuất Tôn lại đây. Lúc này trong phòng giám đốc sản xuất Tôn, Kiều An Hảo không còn sức lực, cả người mềm nhũn nằm trên giường, mặt cô đỏ bừng, ánh mắt mơ mơ màng màng. Giám đốc Tôn bò lên giường nhìn cô cười háo sắc. Kiều An Hảo dường như cảm nhận có người đang đè trên người mình. Ai vậy? Nơi này là, tại sao mình? Giám đốc Tôn túm chặt lấy người cô. Kiều An Hảo cố gắng vùng vẫy, buông tôi ra. Đột nhiên có một bàn chân đạp mạnh hắn xuống giường. Kiều An Hạ lúc này cũng chạy đến nơi, thấy cảnh tượng giám đốc Tôn bị đạp xuống giường thì sợ hãi bịt chặt miệng lại. Lục Cẩn Niên lúc này dường như mất đi lý trí, anh điên cuồng nện từng đấm xuống người giám đốc Tôn. Kiều An Hạ không dám tin nhìn cảnh tượng trước mặt. Lục Cẩn Niên như con thú dữ hết đấm lại đạp mạnh vào người giám đốc Tôn. Ai cho phép mày động vào cô ấy? Ai cho phép mày động vào cô ấy? Lục Cẩn Niên cầm một chai rượu bị vỡ lên, ánh mắt hung dữ, dám động vào người của tao, hôm nay tao phải giết chết mày. Thư ký sợ hãi vội túm chặt lấy tay anh lại, đừng làm vậy, sẽ xảy ra án mạng đấy. Nếu anh giết chết hắn, thì sự nghiệp và cuộc đời của anh cũng kết thúc theo hắn. Lục Cẩn Niên mất lý trí hất thư ký ra, thư ký vội tóm lấy người anh, nhìn Kiều An Hảo nằm trên giường nói, Kiều An Hảo đang hôn mê bất tỉnh, chúng ta phải mau đưa cô ấy tới bệnh viện, đề phòng xảy ra tình huống xấu. Lục Cẩn Niên nghe vậy chợt tỉnh táo lại, anh dí chai rượu vỡ vào cổ giám đốc Tôn rồi thu tay lại, quay người lại nhìn Kiều An Hảo nằm trên giường. Kiều An Hạ đứng im nhìn chằm chằm Lục Cẩn Niên, từ trước tới giờ mình chưa bao giờ thấy Lục Cẩn Niên điên cuồng và phẫn nộ như vậy. Trình Dạng hớt ha hớt hải chạy đến bệnh viện, Kiều ra sao rồi? Kiều An Hạ bình tĩnh nói, bây giờ đã ổn cả. Rồi cô ta cúi mặt xuống nói tiếp, anh đi lấy xe đi, chúng ta về thôi. Kiều An Hạ rưng rưng nước mắt khẽ gọi trong lòng, Lục Cẩn Niên. Trong phòng bệnh, Lục Cẩn Niên nhìn thư ký dặn dò, đi lấy bộ quần áo khác lại đây. Thư ký vội đáp, vâng. Lục Cẩn Niên vắt khăn ướt dịu dàng lau mặt cho Kiều An Hảo, anh tỉ mỉ lau người cho cô, nhất định là cô ấy sẽ rất ghét có người khác chạm vào người, cho nên phải lau sạch cho cô ấy trước khi cô ấy tỉnh lại. Kiều An Hạ đứng ngoài cửa nhìn Lục Cẩn Niên dịu dàng chăm sóc cho Kiều An Hảo. Trong phòng anh nhìn Kiều An Hảo một lúc lâu rồi đặt một nụ hôn lên môi cô. Thấy vậy Kiều An Hạ liền quay đầu rời đi, mình đang định hỏi anh ta để có câu trả lời chính xác, rằng có phải cô gái mà anh ta yêu bao năm nay chính là Kiều An Hảo hay không. Nhưng câu hỏi vẫn chưa ra khỏi miệng đã không cần phải hỏi nữa, có những lúc nếu không nghĩ đến phương diện đó thì sẽ không phát hiện được bất kỳ vấn đề gì. Nhưng khi đã nhận ra được một vài điều và nhớ lại quá khứ thì chúng ta mới phát hiện được vấn đề. Hồi cao trung, những lần đi chơi nào có Kiều An Hảo thì cũng sẽ có Lục Cẩn Niên. Lên đại học, mỗi khi tới Hàng Châu chơi thì Lục Cẩn Niên đều sẽ mời mọi người đi ăn, nhưng những khi chỉ có một mình thì anh ta đều sẽ nói là bận việc. Mấy năm nay, mỗi khi Lục Cẩn Niên chủ động nói chuyện với mình thì đều sẽ nhắc tới một người, và người đó chính là Kiều An Hảo. Kiều An Hạ bật khóc, tại sao mình lại không chú ý tới những điều đó? Mình thật là ngốc. Đêm cắm trại lúc học trung học, anh ta đã nhân lúc mọi người ngủ say để đuổi muỗi cho Kiều An Hảo suốt cả đêm. Thì ra không phải là anh ta bận, mà tất cả thời gian của anh ta đều dành cho Kiều An Hảo. Nếu không phải hôm nay mình tận mắt nhìn thấy bộ dáng điên cuồng của anh ta, thì mình sẽ không thể biết được rằng thì ra Lục Cẩn Niên cũng yêu say đắm một người như vậy. Không, phải nói là trên thế giới này không có người nào ẩn nhẫn và khăng khăng một mực yêu một người như Lục Cẩn Niên. Hôm sau, Lục Cẩn Niên nhẹ nhàng bế Kiều An Hảo từ trên xe xuống. Thấy Lục Cẩn Niên bế Kiều An Hảo đi vào, thím giúp việc lo lắng hỏi, cô ấy bị làm sao vậy?
Lục Cẩn Niên bế thẳng cô đi lên lầu nói, nấu một chút cháo cho cô ấy. Đừng nhiều dầu mỡ quá, thím giúp việc vội đáp, vâng. Lục Cẩn Niên nhẹ nhàng đặt Kiều An Hảo xuống giường. Anh khẽ sờ trán cô, nếu tối hôm qua anh đến muộn một chốc lát thì anh không dám tưởng tượng hậu quả sẽ như thế nào. Lục Cẩn Niên cầm lấy bàn tay cô khẽ đặt một nụ hôn xuống, nếu em xảy ra sai sót gì trong đoàn làm phim của anh thì cả đời này anh không thể tha thứ cho chính bản thân mình. Một lúc sau Lục Cẩn Niên bước xuống lầu nhìn thím giúp việc dặn dò mấy câu, đừng đánh thức cô ấy, cứ để cô ấy nghỉ ngơi, nếu nấu cháo xong thì giữ cháo cho ấm. Đừng để đến khi cô ấy ăn thì lại nguội, anh đi thẳng ra cửa, hãy chăm sóc cho cô ấy. Tôi có chuyện phải ra ngoài bây giờ, thím giúp việc vội đáp, vâng. Căn nhà rộng lớn. Không biết qua bao lâu Kiều An Hảo liền tỉnh, cô tìm kiếm khắp nơi đều không thấy liền hỏi thím giúp việc, cô có thấy túi xách của tôi đâu không? Thấy Kiều An Hảo đi ra khỏi phòng, thím giúp việc mỉm cười hỏi, cô dậy rồi à? Sáng nay Lục tiên sinh ôm cô về đây, lúc ấy không thấy có túi xách nào cả. Kiều An Hảo sững người, hả? Ôm về? Chết rồi, tại sao mình lại không nhớ được tối hôm qua đã xảy ra những chuyện gì? Thím giúp việc vui vẻ cầm một bát cháo đi đến, Lục tiên sinh bảo tôi nấu một chút cháo yến mạch. Lục tiên sinh dặn bao giờ cô dậy thì lấy cho cô ăn. Kiều An Hảo không nghe thấy lời thím giúp việc nói, cô vỗ đầu nghĩ mãi không ta. Tại sao Lục Cẩn Niên lại ôm mình về? Lúc này Triệu Manh hốt hoảng chạy vào hét lớn, Kiều Kiều. Kiều An Hảo quay đầu lại nhìn cô ta. Triệu Manh tức xì khói, tiện nhân Lâm Thi Ý, mình biết cô ta không tốt lành gì, nhưng không ngờ cô ta lại tồi tệ như vậy. Nhưng mà lần này cô ta thảm rồi, không chỉ bị rạch một dao lên mặt, mà còn bị giới truyền thông công bố rất nhiều scandal. Bây giờ trên Weibo đang bàn luận ầm lên kìa, tất cả mọi người đều đang chửi mắng cô ta, ngang cả fan của cô ta cũng chửi cô ta, thật hả giận, thấy cả thế giới đều chửi mắng cô ta là mình yên tâm rồi. Kiều An Hảo cười gượng, rồi cô chợt thắc mắc hỏi, Lâm Thi Ý lại làm gì à? Triệu Manh kinh ngạc nhìn cô, đột nhiên Triệu Manh tức giận nhìn Kiều An Hảo gầm lên, Kiều An Hảo, cậu mơ ngủ à? Hôm qua suýt chút nữa thì cô ta hại chết cậu, chỉ kém vài giây thôi là cậu đã bị cái tên sản xuất Tôn kia làm nhục rồi. Kiều An Hảo tối sầm mặt lại. Triệu Manh tiếp tục nói, nhưng mà chuyện này đã bị giấu kín, chỉ có vài người biết thôi, cho nên cậu nên cảm ơn Lục Cẩn Niên. Tối qua anh ta đã cứu cậu, nếu không có anh ta thì tối hôm qua cậu đã bị sản xuất Tôn làm nhục rồi. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn Triệu Manh. Lục Cẩn Niên đã cứu mình? Kiều An Hảo kinh ngạc ôm chặt miệng mình lại, chẳng lẽ đêm hôm qua anh ta đã ở lại bệnh viện để chăm sóc cho mình suốt đêm, đến tận sáng sớm nay mới đưa mình về nhà. Triệu Manh giơ điện thoại lên cho Kiều An Hảo xem. Hơn nữa sáng nay giám đốc sản xuất Tôn đã rút đầu tư khỏi bộ phim Khuynh Thành Thì Quang này. Kiều An Hảo ngạc nhiên hét lên, cái gì? Triệu Manh lướt lướt điện thoại nhàn nhạt nói, nghe nói không phải giám đốc sản xuất Tôn muốn rút đầu tư, mà là Lục Cẩn Niên đuổi hắn đi. Kiều An Hảo không hiểu nhíu mày lại. Tổng đầu tư của bộ phim này là 2 tỷ đấy, giám đốc sản xuất Tôn 1 tỷ, Lục Cẩn Niên 1 tỷ. Triệu Manh nhìn cô đáp, đúng vậy, nếu bộ phim này không quay tiếp được nữa thì 1 tỷ của anh ta cũng đổ sông đổ bể hết. Mình có thể hiểu tại sao anh ta lại làm thế với Lâm Thi Ý, nhưng mình không hiểu tại sao anh ta lại bắt cả giám đốc sản xuất Tôn rút đầu tư. Kiều An Hảo cúi mặt xuống, Lục Cẩn Niên, tại sao anh lại làm như vậy? Điện thoại trên bàn của cô bỗng đổ chuông, có người gọi đến. Kiều An Hảo vội nhận máy. Đầu dây bên kia Hàn Như Sơ lập tức nói, Kiều Kiều, con có nhớ cuối tuần này là sinh nhật của Gia Mộc không? Kiều An Hảo nhẹ giọng nói, Hứa bá mẫu. Hàn Như Sơ đứng trong phòng nhìn ra bên ngoài cửa kính, nhất định phải tổ chức sinh nhật cho Gia Mộc, nên làm phiền con thông báo cho hắn. Cúp điện thoại tâm trạng Kiều An Hảo nặng nề, hắn. Cô tức giận phùng má lên, Lục Cẩn Niên có tên họ hẳn hoi, tại sao mỗi khi nhắc tới anh ta là Hàn Như Sơ lại luôn làm ra vẻ vô cùng chán ghét, giống như là khinh thường không thèm đọc tên của anh ta vậy. Kiều An Hảo thay quần áo đến công ty, bây giờ khắp công ty đều hoang mang bàn tán. 1 tỷ tài chính, nói vứt là vứt, thật khí phách. Nghe nói đêm hôm đó trợ lý của giám đốc sản xuất Tôn đã đưa ông ta vào bệnh viện, nhất định là bị Lục Cẩn Niên đánh. Kiều An Hảo lúc này tâm trạng rất rối bời, hoang mang, có thật là Lục Cẩn Niên vì cứu mình nên mới đánh giám đốc sản xuất Tôn không? Ngày đầu tiên khi mình tới đoàn làm phim, khi Lâm Thi Ý gây chuyện thì chính anh ta đã nói một câu nói để giải vây cho mình. Lúc mình bị Lâm Thi Ý tung tin trên Weibo thì chính anh ta đã nhờ chị Tống Tương Tư cứu mình, lúc ghế đu dây bị đứt thì cũng chính anh ta đã xả thân đỡ mình, lúc mình bị ngã xuống nước thì anh ta đã giúp mình rất nhiều lần. Vào lúc này đây, tâm của mình có chút rung động. Cô đi đến trước cửa phòng Lục Cẩn Niên, Lục Cẩn Niên, anh luôn luôn che chở và bảo vệ tôi phải không? Kiều An Hảo lấy hết dũng khí giơ tay lên gõ cửa. Một lúc sau bên trong vang lên giọng nói lạnh lùng, vào đi. Lục Cẩn Niên liếc nhìn cô hỏi, có chuyện gì? Kiều An Hảo cúi mặt xuống nói nhỏ, Hứa bá mẫu gọi điện nói cuối tuần này Gia Mộc sẽ tổ chức tiệc sinh nhật, cho nên muốn anh. Lục Cẩn Niên quay lưng lại lạnh nhạt nói, tôi biết rồi. Kiều An Hảo lấy hết dũng khí nhìn anh mở miệng, Triệu Manh đã nói cho tôi biết chuyện tối hôm qua, cảm ơn anh. Còn về Lâm Thi Ý và giám đốc sản xuất Tôn, cũng cảm ơn anh. Lục Cẩn Niên ngạc nhiên im lặng không nói gì. Thấy thư ký đi vào, Kiều An Hảo lắp bắp nói, vậy nếu như tối nay anh rảnh thì
về nhà chúng ta sẽ nói tiếp. Lục Cẩn Niên khẽ đáp, Thư ký khoác áo lên cho Lục Cẩn Niên hỏi, Lục tiên sinh lại đi đóng giả làm Hứa tiên sinh phải không? Nhưng là hôm đó cũng là sinh nhật của anh mà. Kiều An Hảo đi ra đến của nghe thấy thư ký nói vậy thì kinh ngạc quay đầu lại nhìn anh. Hôm đó cũng là sinh nhật của Lục Cẩn Niên, trước kia nhiều lần mình hỏi anh ta ngày sinh nhật, nhưng anh ta đều không nói, thì ra sinh nhật của anh ta là cùng một ngày với Gia Mộc. Thư ký đau lòng cho Lục Cẩn Niên, ôi, ngài đi dự sinh nhật của Hứa tiên sinh, thế sinh nhật của ngài thì làm thế nào bây giờ? Lục Cẩn Niên chỉnh lại áo vest lạnh nhạt nói, cũng không có gì để tổ chức cả, thế giới này chỉ có một vài người biết sinh nhật của mình là ngày nào. Vào ngày đó, tất cả mọi người chỉ lo tổ chức sinh nhật cho Gia Mộc, thì đâu thể nhớ được đó cũng là sinh nhật của mình. Huống hồ cũng không có ai muốn đến tham dự sinh nhật của mình. Kiều An Hảo lặng lẽ đi một mình trên hành lang, thảo nào mỗi lần mình tham dự sinh nhật của Gia Mộc thì đều gặp anh ta ở đấy. Hơn nữa lần nào cũng tặng quà sinh nhật cho Gia Mộc, những lúc như thế anh ta đều tỏ ta rất bình tĩnh, nhưng nào có ai ngờ rằng ngày hôm đó cũng chính là sinh nhật của anh ta luôn bàng quan như vậy, cũng một ngày sinh nhật, nhưng em trai lại được vô vàn lời chúc và quà tặng. Còn anh ta thì ngay cả một câu chúc sinh nhật vui vẻ cũng chưa bao giờ nhận được. Kiều An Hảo nắm chặt nắm tay lại. Quyết định rồi, cô vui vẻ nhảy chân sáo rời đi. Kiều An Hảo sẽ tổ chức sinh nhật cho Lục Cẩn Niên, tổ chức party, đi mua sắm những thứ cần thiết nào. Trong phòng làm việc, Tống Tương Tư ngồi trên ghế nhìn Lục Cẩn Niên hỏi, cậu định giải quyết 1 tỷ đầu tư kia như thế nào? Cô ta để mấy tấm thẻ ngân hàng của mình lên trên mặt bàn. Những tấm thẻ này là số tiền mà tôi kiếm trong mấy năm đóng phim. Ngoại trừ bị tập đoàn truyền thông Hoàn Ảnh bóc lột một nửa ra, thì số còn lại thuộc về tôi, tính ra thì cũng được 5 đến 600 triệu, tất cả mật mã đều là 123.456. Lục Cẩn Niên nhíu mày nhìn cô ta, Tống Tương Tư, tôi nhớ không lầm thì quan hệ của chúng ta không thân mật đến mức dốc túi giúp đỡ như thế. Tống Tương Tư bật cười đứng dậy, thế nào, sợ tôi có ý đồ xấu với cậu à? Thế gian này có vô vàn nam tử bạc tình bạc nghĩa, khó khăn lắm mới gặp được một người si tình như cậu. Cứ coi như là tôi đầu tư bộ phim Khuynh Thành thì quang này cũng được, đến khi có lợi nhuận thì chia hoa hồng cho tôi là được. Lục Cẩn Niên mặt mày cau có, tôi không cần dựa vào người khác để bảo vệ người mà tôi muốn bảo vệ. Tống Tương Tư khoanh hai tay trước ngực nhíu mày, có cốt khí lắm. Thế cậu định kiếm đâu ra 1 tỷ? Lục Cẩn Niên quay mặt đi chỗ khác lạnh nhạt đáp, tôi bán 10% cổ phần truyền thông Hoàn Ảnh. Tống Tương Tư kinh ngạc hét lên, hả? Cậu đúng là dám làm mọi chuyện vì cô ấy. Cô ta nhìn Lục Cẩn Niên lo lắng, cậu nên biết rằng bán 10% cổ phần đó đi thì rất có khả năng cậu sẽ không còn là chủ tịch hội đồng quản trị nữa đâu. Công ty mà lúc đầu cậu táng ra bại sản để xây dựng nên, có khả năng sẽ rơi vào tay người khác. Lục Cẩn Niên liếc nhìn Tống Tương Tư hỏi ngược lại, thế thì sao? Nếu như táng ra bại sản mà có thể trở lại cuộc sống trước kia, thì tôi nguyện ý táng ra bại sản. Lúc đầu vì cô ấy nên tôi mới kiếm số tiền này. Nói xong anh liền bỏ đi. Trong cửa hàng đồ nam, Kiều An Hảo chỉ tay vào một chiếc cà vạt hỏi Kiều An Hạ bên cạnh, chị thấy cái này thế nào? Kiều An Hạ nhìn cô hỏi, em đã mua quà cho Gia Mộc rồi còn gì, chẳng lẽ em lại mua thêm món quà nữa à? Kiều An Hảo mỉm cười vui vẻ đáp, món quà này là để tặng cho người khác. Kiều An Hạ ngạc nhiên hỏi lại, người khác? Kiều An Hảo không muốn nói thật cho Kiều An Hạ biết liền mỉm cười kiếm cớ. Đúng vậy, đó là một người bạn trong đoàn làm phim, sinh nhật của anh ta trùng với sinh nhật của Gia Mộc. Kiều An Hạ nhíu mày lại, chẳng lẽ là Lục Cẩn Niên? Cô ta nhìn Kiều An Hảo hỏi, Kiều, chị muốn hỏi em một việc. Kiều An Hảo đưa cho nhân viên một chiếc cà vạt, gói lại cho tôi, cảm ơn. Rồi cô quay đầu lại nhìn Kiều An Hạ, việc gì? Kiều An Hạ thăm dò hỏi cô, em có biết Lục Cẩn Niên thích ai không? Kiều An Hảo thanh toán tiền nhàn nhạt nói, không biết. Cô cất hộp quà vào trong túi nói tiếp, em có hỏi anh ta nhưng anh ta nói cô gái mà anh ta thích đã kết hôn rồi. Kiều An Hạ mặt trầm xuống, thì ra Kiều An Hảo không biết cô ấy chính là cô gái mà Lục Cẩn Niên thích. Kiều An Hảo nhìn Kiều An Hạ hỏi, chị biết Lục Cẩn Niên thích ai à? Kiều An Hạ nhíu mày không nói gì, đã bao nhiêu năm rồi mà Lục Cẩn Niên vẫn chưa làm cho An Hảo biết người mà anh ta thích chính là An Hảo. Rồi cô ngẩng mặt lên nhìn Kiều An Hảo, như thế chắc là anh ta không muốn quấy rầy hôn nhân của em trai mình. Thấy Kiều An Hạ cứ nhìn mình là lạ, Kiều An Hảo ngơ ngác, chị làm sao vậy? Kiều An Hạ vẫn chìm trong suy nghĩ của mình, hơn nữa có vẻ hôn nhân của An Hảo và Gia Mộc cũng rất tốt, nếu như mình nói ra sự thật thì liệu có phá hỏng hạnh phúc hiện tại của Kiều không? Nghĩ xong xuôi một lượt, Kiều An Hạ liền thở dài một hơi nói, chị làm sao mà biết được, mà dạo này chị cũng không gặp Gia Mộc mấy, anh ta có khỏe không? Kiều An Hảo cười gượng mấy tiếng, anh ấy vẫn ổn. Cô nghĩ thầm trong lòng, Gia Mộc thật sự vẫn còn đang nằm trong bệnh viện, chỉ là người ngoài không biết mà thôi. Cô nhìn Kiều An Hạ nói, chị cũng biết rồi đấy, sau khi bị hủy dung thì anh ấy không thích gặp người khác. Kiều An Hạ đáp, cũng đúng, nếu như Gia Mộc không bị tai nạn thì em và anh ta đúng là một đôi trai tài gái sắc. Kiều An Hảo nhét chiếc túi vào tay Kiều An Hạ, chị chờ em một chút, em đi vệ sinh một lát. Kiều An Hạ nhíu mày lầm bầm, chị đã bảo em đừng uống nhiều quá rồi mà. Thấy chiếc túi rung liên tục, Kiều An Hạ rút điện thoại trong túi ra tò mò, sao lại lắm tin nhắn mua hàng vậy? Hôm nay có phải ngày lễ gì đâu, mà Kiều cũng không phải là một người cuồng mua sắm.
Kiều An Hạ mở điện thoại Kiều An Hảo ra xem, mua nhiều bóng và giấy màu như thế để làm gì, định gây bất ngờ trong sinh nhật của Gia Mộc à? Đột nhiên cô ta nhìn thấy một băng rôn in dòng chữ Lục Cẩn Niên, sinh nhật vui vẻ. Kiều An Hạ chết sững nhìn chằm chằm dòng chữ. Tất cả những thứ này là để dành cho Lục Cẩn Niên, thì ra Kiều An Hảo mua những thứ này không phải vì hứa Gia Mộc, mà là muốn tổ chức sinh nhật cho Lục Cẩn Niên. Kiều An Hạ lướt điện thoại Kiều An Hảo xem, thì đột nhiên thấy bức ảnh Kiều An Hảo và Lục Cẩn Niên ngủ trên giường, cô ta kinh ngạc che miệng lại, đây là, không ngờ rốt cuộc thì bọn họ ngủ với nhau từ bao giờ? Kiều An Hạ nghĩ mãi không ra, Kiều An Hảo đã gả cho hứa Gia Mộc rồi cơ mà, tại sao lại còn dây dưa với Lục Cẩn Niên nữa? Nếu như bị hứa Gia Mộc phát hiện thì làm thế nào bây giờ? Chẳng lẽ lúc ấy anh em họ lại phản bội nhau? Quan hệ giữa Kiều gia và hứa gia là quan hệ thông gia bao đời nay, nếu như bị phát hiện thì chẳng phải là quan hệ giữa hai gia đình sẽ bị tan vỡ. Hơn nữa Kiều An Hảo nhất định sẽ bị mọi người phỉ báng, như thế thì An Hảo đâu thể đối mặt với người thân và bạn bè. Thấy Kiều An Hảo đi ra, Kiều An Hạ vội hỏi, Kiều Kiều, hứa Gia Mộc có đối xử tốt với em không? Kiều An Hảo ngơ ngác nói, sao hả chị, sau khi em kết hôn với Gia Mộc thì chị đã hỏi em câu hỏi này rất nhiều lần. Kiều An Hạ nhìn Kiều An Hảo thật lâu khẽ nói, chị sợ em không được hạnh phúc sau khi kết hôn. Cô ta nghĩ thầm, hứa Gia Mộc đối xử không tốt đối với em, nên em mới đến với Lục Cẩn Niên phải không? Kiều An Hảo mỉm cười thật tươi, làm gì có chuyện đó, anh Gia Mộc đối xử với em rất tốt, em rất hạnh phúc. Kiều An Hạ rũ mắt xuống, thế thì tốt. Kiều An Hạ nhủ thầm trong lòng, Kiều Kiều, chị hy vọng hôn nhân của em có thể hạnh phúc mỹ mãn, cho đến đầu bạc răng long, cho nên lần này chị sẽ giúp em. Kiều An Hảo xách túi đồ mở cửa bước vào nhà. Lục Cẩn Niên ngồi trên ghế đọc báo nhìn thấy Kiều An Hảo về liền giả bộ vô tình hỏi, đi mua quà sinh nhật cho Gia Mộc à? Kiều An Hảo nhìn thấy anh đã ở nhà thì vui vẻ đáp, ừ. Lục Cẩn Niên khó chịu trong lòng nhíu mày giả bộ thuận miệng hỏi, mua cái gì? Kiều An Hảo vui vẻ nói, một cái cà vạt. Rồi cô lấy một hộp quà nhỏ trong túi ra để trên mặt bàn, tặng anh. Lục Cẩn Niên ngạc nhiên nhìn hộp quà nhỏ trên bàn. Kiều An Hảo cười thật tươi nói, chúc mừng sinh nhật. Lục Cẩn Niên kinh ngạc nhìn cô. Phải một lúc lâu sau anh mới tìm lại giọng nói của mình. Cô nói, cái gì? Kiều An Hảo mỉm cười nói lại, chúc mừng sinh nhật anh, chúc anh sinh nhật vui vẻ. Lục Cẩn Niên rũ mắt xuống, chỉ là 4 chữ đơn giản nhưng đối với Lục Cẩn Niên thì lại vô cùng xa xôi, vô cùng xa lạ. Anh nhắm mắt lại cảm nhận hạnh phúc đã lâu không được cảm nhận. Hắn đã phải chờ suốt 17-18 năm mới lại một lần nữa được nghe 4 chữ này. Lục Cẩn Niên nhìn Kiều An Hảo hỏi, tại sao cô lại biết? Hôm nay là sinh nhật của tôi. Kiều An Hảo xấu hổ nói, tôi nghe thấy trợ lý của anh nói, tôi không cố ý, lúc đó tôi vô tình nghe thấy. Lục Cẩn Niên ngẩng mặt lên nhìn cô, món quà này là gì vậy? Kiều An Hảo vui vẻ nói, mở quà ra khi chưa biết mới có ý nghĩa. Lục Cẩn Niên liền mở hộp quà ra, bên trong là một chiếc cà vạt màu xanh dương trông rất tinh tế. Lục Cẩn Niên nhìn chằm chằm chiếc cà vạt thì thầm nói, tôi đã rất nhiều năm không được nhận quà sinh nhật. Anh khẽ đóng nắp hộp quà lại, cảm ơn. Kiều An Hảo nhìn anh hỏi, anh cũng không tổ chức sinh nhật à? Lục Cẩn Niên rũ mắt xuống che giấu nỗi đau trong lòng, đúng vậy, kể từ khi mẹ của tôi qua đời thì không có ai tổ chức sinh nhật cho tôi nữa. Kiều An Hảo đau lòng nhìn anh, lòng thắt lại, cô lớn tiếng nói, thế còn cha của anh, bác ấy cũng không tổ chức sinh nhật cho anh à? Lục Cẩn Niên cúi gằm mặt xuống lạnh nhạt nói, so với việc tổ chức sinh nhật cho tôi thì có lẽ ông ấy càng hy vọng tôi không sinh nhật. Kiều An Hảo nhìn chằm chằm anh, lòng chợt dâng lên một nỗi chua xót. Lục Cẩn Niên không bận tâm nói, nhưng cũng chẳng sao cả, tôi đã quen như thế rồi. Kiều An Hảo đau lòng hét lên, trước kia không có sinh nhật cũng chẳng sao, sau này anh vẫn còn có tôi cơ mà. Lục Cẩn Niên kinh ngạc nhìn cô. Kiều An Hảo dịu dàng nhìn anh nói, nếu như anh không chê thì sau này hàng năm tôi sẽ cùng anh trải qua ngày sinh nhật này. Lục Cẩn Niên kéo lấy Kiều An Hảo, ôm chặt cô vào lòng, thấy cô ngọ ngoại anh nói nhỏ, đừng cử động. Kiều An Hảo liền ngoan ngoãn nằm trong lòng anh. Lục Cẩn Niên ôm cô thật chặt, giọng nói giống như năn nỉ lại giống như cầu xin, hãy để tôi ôm trong chốc lát, chỉ một chốc lát mà thôi. Lục Cẩn Niên thay một bộ vest mới, anh đeo chiếc cà vạt màu xanh Kiều An Hảo tặng, nhìn mình trong gương Lục Cẩn Niên khẽ mỉm cười. Chiếc xe sang trọng dừng trước cửa công ty, Lục Cẩn Niên từ trên xe bước xuống, Kiều An Hạ đúng lúc cũng đi đến. Nhìn thấy anh thì cô ta đứng lại ngạc nhiên nhìn chiếc cà vạt trên cổ Lục Cẩn Niên. Kiều An Hạ mím chặt môi, sắc mặt tái nhợt, quả nhiên là tặng cho anh ta. Kiều An Hạ nhìn Lục Cẩn Niên nói, Lục Cẩn Niên, tôi biết anh thích Kiều An Hảo, tôi cũng biết quan hệ giữa anh và cô ấy không hề bình thường, nhưng mà Kiều Kiều là vợ của Gia Mộc, chủ nhân tương lai của tập đoàn Hứa gia, cho nên Kiều Kiều và anh không có khả năng đến với nhau. Nếu anh thật sự thích Kiều Kiều thì xin anh đừng đeo bám lấy cô ấy nữa, anh có hiểu hay không? Anh cứ tiếp tục thế này thì sớm muộn gì cũng sẽ hủy hoại cuộc đời của cô ấy. Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống, anh mím chặt môi không nói gì. Kiều An Hạ nhíu mày nói tiếp, tôi là chị của Kiều Kiều, tôi không thể trơ mắt nhìn anh đẩy Kiều Kiều vào hố lửa, anh làm như thế này thì khác nào một kẻ thứ ba hủy hoại gia đình người khác. Lục Cẩn Niên lạnh lùng lên tiếng, cô nói đủ chưa? Kiều An Hạ không sợ hãi trầm giọng nói, tôi thừa nhận anh rất có sức hấp dẫn, nhưng có lẽ đó chỉ là xúc động nhất thời của Kiều Kiều,
Anh đừng quên Kiều Kiều và Gia Mộc quen biết nhau từ khi còn bé. Cảm tình giữa Kiều Kiều và Gia Mộc sâu đậm hơn so với anh tưởng nhiều. Lục Cẩn Niên kích động quát lên, Kiều An Hạ, cô không cần phải nói những điều vô vị đó với tôi. Kiều An Hạ sửng sốt nhìn anh, Lục Cẩn Niên đau lòng nói, càng huống hồ, tôi còn biết rõ hơn cô rằng Kiều An Hảo không thích tôi. Còn về việc tôi sẽ hủy hoại cuộc đời của cô ấy, sẽ đẩy cô ấy vào hố lửa, tôi nói rõ cho cô biết, điều đó không có khả năng. Coi như tôi hủy hoại chính bản thân mình, đẩy chính bản thân mình vào hố lửa, thì tôi cũng không làm cô ấy phải hứng chịu bất kỳ một tổn thương nào. Lục Cẩn Niên đi ngang qua người Kiều An Hạ, cho nên tôi không cần cô phải lo lắng. Kiều An Hạ kinh ngạc cúi gằm mặt xuống, Lục Cẩn Niên vẫn nói tiếp, tình cảm của tôi dành cho cô ấy chỉ là tình cảm một phía, tôi chưa bao giờ có chút hy vọng xa vời nào rằng cô ấy sẽ thích tôi. Giọng nói của anh đầy thê lương lạc lõng. Kiều An Hạ quay người lại nhìn bóng lưng cô đơn của anh, trợ lý thấy Lục Cẩn Niên đi vào thì ngạc nhiên hỏi, hôm nay anh đến sớm vậy? Rồi anh ta đưa một chiếc bút máy cho Lục Cẩn Niên. Phải rồi, vừa nãy tiểu thư Kiều An Hạ đã tới và nói đưa cho anh thứ này. Lục Cẩn Niên nhìn chiếc bút máy trong tay trợ lý không nói gì. Lục Cẩn Niên ngồi trước bàn làm việc nhìn chằm chằm chiếc bút máy, đột nhiên một giọng nói vang lên, Kiều Kiều, rốt cuộc thì em muốn nói gì với anh? Lục Cẩn Niên kinh ngạc, là tiếng của Gia Mộc, tiếng của Hứa Gia Mộc tiếp tục vang lên. Kiều Kiều, em muốn nói gì thì cứ nói đi, tại sao còn đóng cửa lại? Úi chà, em biết chủ động rót nước cho anh từ bao giờ vậy? Giọng của Kiều An Hảo thiếu kiên nhãn vang lên. Gia Mộc, anh nghiêm túc một chút đi, thật sự là em có chuyện muốn nói với anh. Lục Cẩn Niên ngồi thẳng dậy nghiêm túc lắng nghe. Hứa Gia Mộc bật cười, được rồi, anh sẽ nghiêm túc. Anh đã rửa tai lắng nghe đây. Kiều An Hảo bắt đầu nói, mọi người đều nói, mỗi một người tồn tại trên thế giới này đều là để đợi một người xuất hiện. Em nghĩ, sự xuất hiện của em chính là vì sự tồn tại của anh. Giấc mơ nhỏ nhoi của em là hy vọng có thể ở bên cạnh anh. Em không biết phải viết thư thế nào, em chỉ muốn nói rằng em muốn 50 năm sau này, em vẫn còn yêu anh như bây giờ. Em thầm nghĩ rằng, cả cuộc đời này sẽ không có bất kỳ ai giống như anh, để em có thể yêu như em đang yêu anh. Có lẽ anh không biết, kể từ cái ngày em nhìn thấy anh lần đầu tiên thì tất cả những việc mà em đã làm chỉ để được đến gần anh. Em đã mơ rất nhiều giấc mơ. Trong mỗi giấc mơ đều có bóng hình anh, em có rất nhiều ảo tưởng, mỗi ảo tưởng đều là có thể ở bên cạnh anh, em có rất nhiều điều ước. Mỗi điều ước đều là hy vọng anh yêu em. Lục Cẩn Niên cả người sụi lơ, anh chống tay lên bàn che mặt mình lại, giọng nói Kiều An Hảo vẫn vang lên. Đối với thế giới thì anh chỉ là một người, nhưng đối với em thì anh là cả thế giới, em yêu anh nhất đời này. Giọng nói Kiều An Hảo vang lên, Lục Cẩn Niên mặt tái nhợt ánh mắt lạc lõng cô đơn, Kiều Kiều, tiếng nói trong bút máy vang lên không ngớt. Cuộc đời này, em chỉ yêu mỗi mình anh. Lục Cẩn Niên ngồi đờ đẫn trước bàn làm việc, tim anh lúc này như dỉ máu, đau đớn không thở được, người anh yêu nói yêu người khác, dẫu anh đã biết từ trước rồi. Anh vẫn luôn tự dặn bản thân mình, nhưng đến lúc nghe cô tỏ tình với người khác thì anh vẫn không sao chịu được. Một lúc lâu sau trợ lý đi vào thông báo, chiều nay anh phải tới dự sinh nhật tại Hứa gia, anh định bao giờ đi? Lục Cẩn Niên lạnh nhạt nói, tôi sẽ tự mình đi. Trợ lý vội đáp, vâng. Lục Cẩn Niên rút một điếu thuốc trong bao ra, châm lửa hít một hơi. Lục Cẩn Niên không cẩn thận bị sặc ho sặc sụa, anh ôm miệng mình ho một lúc lâu. Nhìn căn phòng được trang trí lộng lẫy, Kiều An Hảo hai mắt sáng rực, bố trí xong rồi, đêm nay sẽ làm cho Lục Cẩn Niên thật ngạc nhiên. Thím giúp việc bên cạnh mỉm cười vui vẻ, nhất định Lục tiên sinh sẽ rất vui. Kiều An Hảo đi lên lầu thay một bộ trang phục khác rồi đi xuống dặn dì giúp việc, chiều nay tôi sẽ ra ngoài một lúc, cho nên hôm nay cô có thể nghỉ. Thím giúp việc nhìn thấu tất cả mỉm cười đáp, tôi biết rồi, hôm nay là sinh nhật của Lục tiên sinh, cho nên cô muốn một không gian dành riêng cho hai người, tôi sẽ không ở đây làm cản trở nữa. Kiều An Hảo đi thẳng ra ngoài, đi tham dự tiệc sinh nhật của Gia Mộc đã. Cô nhìn đi đến cạnh chiếc xe của Lục Cẩn Niên mỉm cười vẫy tay chào anh, cũng không thể để Cẩn Niên vào nhà bây giờ, như thế sẽ không còn ngạc nhiên nữa. Lục Cẩn Niên lúc này đã cải trang thành Hứa Gia Mộc, trên mặt anh có một vết sẹo to đùng. Kiều An Hảo ngồi bên ghế lái phụ mỉm cười nói, không hổ là ảnh đế, anh hóa trang như thế này, dù tôi lớn lên với Gia Mộc từ nhỏ cũng không nhận ra được. Chiếc xe lái thẳng đến căn biệt thư xa hoa, quản gia thấy Kiều An Hảo khoác tay Lục Cẩn Niên đi vào thì cung kích chào hỏi, An Hảo tiểu thư và thiếu gia tới. Kiều An Hảo thấy Hứa Vạn Lý và Hàn Như Sơ đi đến thì lễ phép chào hỏi, Hứa bá phụ. Hứa Vạn Lý mỉm cười với cô nói, mới một thời gian không gặp mà Kiều Kiều lại xinh đẹp hơn nhiều. Rồi ông ta kéo tay Kiều An Hảo đi sang một bên nói chuyện, bỏ mặc Lục Cẩn Niên không ngó ngàng đến. Dạo này cháu thế nào, quay phim có mệt không? Kiều An Hảo lo lắng quay đầy lại nhìn Lục Cẩn Niên. Không mệt. Hàn Như Sơ cảnh cáo Lục Cẩn Niên, đêm nay là tiệc sinh nhật của Gia Mộc, tôi khuyên cậu nên chú ý một chút, đừng để xảy ra sai sót gì. Hứa Vạn Lý nhìn Kiều An Hảo quan tâm nói, không mệt là tốt rồi, nếu cảm thấy mệt thì đừng quay phim nữa. Kiều An Hảo cười gượng mấy tiếng, cháu thích đóng phim cho nên bá phụ không cần lo cho cháu đâu ạ. Cô Phùng Má tức giận trong lòng. Cho dù Hứa Vạn Lý không thích Lục Cẩn Niên thì cũng đâu đến nói không thèm nói chuyện như vậy chứ. Lục Cẩn Niên vì Hứa ra nên mới đóng giả làm Gia Mộc mà.
Lúc này Kiều An Hạ khoác tay Trình Dạng đi đến trước mặt Lục Cẩn Niên giới thiệu, Gia Mộc, đây là bạn trai của tôi, Trình Dạng. Trình Dạng giơ tay ra nhìn anh, xin chào. Kiều An Hảo đi ngang qua nhìn thấy cảnh đó thì cười thầm trong lòng. Anh ta lại còn phải giả vờ mới quen, đối với những người quen biết từ lâu rồi nữa, ha ha ha. Cô nhìn anh chằm chằm, nhưng cho dù anh ấy có cố gắng làm cho bản thân giống với Gia Mộc, thì mình vẫn có thể nhìn xuyên thấu qua khuôn mặt này, để thấy bộ dáng thật sự của anh ấy không phải là Hứa Gia Mộc, anh ấy là Lục Cẩn Niên mà mình yêu say đắm. Thấy Kiều An Hảo cứ nhìn chằm chằm mình, Lục Cẩn Niên liếc mắt nhìn sang, Kiều An Hảo nhỏ giọng nói, Lục, à không, Gia Mộc, anh Gia Mộc. Ánh mắt cô say đắm nhìn anh, Lục Cẩn Niên nhìn thẳng vào mắt cô, Lục Cẩn Niên sửng sốt nhớ lại giọng nói ghi âm trong chiếc bút ghi âm. Cuộc đời này, em chỉ yêu mỗi mình anh, rồi anh lại nhìn gương mặt dịu dàng của Kiều An Hảo trước mặt. Lúc cô ấy gọi mình đều khách sáo gọi mình là Lục tiên sinh, mà gọi Gia Mộc là anh Gia Mộc, đầy ôn nhu, tình ý. Lục Cẩn Niên đau lòng lạc lõng quay lưng lại, bởi vì bây giờ mình đang trong bộ dáng của Gia Mộc hay sao, chỉ cải trang một chút thôi mà cô ấy lại nhìn mình chăm chú đến thế. Thảo nào trên mặt cô ấy lại đầy ý yêu thương, câu nói của cô cứ lặp đi lặp lại trong đầu anh, cuộc đời này, em chỉ yêu mỗi mình anh. Lục Cẩn Niên khẽ chạm tay lên mặt mình, thì ra cô ấy coi mình thành Hứa Gia Mộc. Một lúc sau bên ngoài mọi người vui mừng nói, cắt bánh nào. Hứa Vạn Lý đưa một hộp quà nhỏ cho Lục Cẩn Niên. Mọi người xung quanh thấy vậy đều vỗ tay chúc mừng sinh nhật vui vẻ. Lục Cẩn Niên đưa tay ra nhận lấy món quà Hứa Vạn Lý tặng, không có ai biết rằng đây là lần đầu tiên Lục Cẩn Niên nhận quà từ tay chính cha của mình, nhưng lại không phải dành cho anh ta. Bữa tiệc kết thúc, chiếc xe liền phóng đi, Kiều An Hảo ngồi trên xe tâm trạng ủ rũ, không biết Lục Cẩn Niên bắt đầu không vui từ lúc nào. Lục Cẩn Niên ngồi bên cạnh mặt lạnh lùng xé chiếc mặt nạ trên mặt ra. Kiều An Hảo lo lắng nhìn anh nói, anh đừng kéo mạnh như vậy, anh làm thế có thể sẽ làm tổn thương da đấy. Về nhà rồi dùng dung dịch tẩy trang để tháo. Lục Cẩn Niên nhìn cô, ánh mắt lạnh lùng. Thế nào, tôi làm cô thấy vọng phải không? Cô muốn nhìn thấy hắn như vậy à? Kiều An Hảo sửng sốt kinh ngạc nhìn anh. Một lúc sau cô khẽ hỏi, Lục Cẩn Niên, anh nói gì vậy? Lục Cẩn Niên nhìn thẳng vào mắt cô nói, mộng đẹp tan biến nên rất thất vọng phải không? Kiều An Hảo không hiểu anh đang nói gì. Cái gì? Lục Cẩn Niên tiến sát lại gần cô, đau lòng, chua xót, bao cảm xúc dồn nén bộc phát lên. Đêm nay cô rất vui phải không? Bởi vì có thể nhìn thấy một sinh động hắn, mà không phải một thân thể đang ngủ, không nói, không cử động. Nhưng tôi không phải là hắn. Anh mím chặt môi lại, Lục Cẩn Niên, hãy thừa nhận đi. Mày đang ghen với Hứa Gia Mộc, biết rõ chính mình chỉ là đóng giả Hứa Gia Mộc. Nhưng khi nghe những lời tỏ tình của cô ấy với hắn, thì mình vẫn không thể chịu nổi. Kiều An Hảo lo lắng khẽ gọi anh, Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên cúi gằm mặt xuống lẩm bẩm, tôi không phải là hắn, tôi không phải là hắn. Tại sao trong mắt cô chỉ nhìn thấy hắn, mà không nhìn thấy tôi? Tại sao? Anh ngẩng mặt lên nhìn thẳng vào mắt cô, thì ra ghen chính là bản năng bẩm sinh của mỗi người. Yêu bao nhiêu thì mẫn cảm bấy nhiêu, không phải muốn khống chế là không chế được. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn anh. Lục Cẩn Niên, chiếc xe lao nhanh trên đường, trong xe Kiều An Hảo nằm đờ đẫn không có sức sống bên trong. Xe đi đến trước căn nhà, Kiều An Hảo chậm rãi đi vào trong, khuôn mặt cô tái nhợt, ánh mắt đờ đẫn. Nhìn băng rôn chúc mừng sinh nhật trước mặt, cô không chống đỡ được nữa liền ngã ngồi dưới đất, nước mắt tuôn rơi. Tại sao? Kiều An Hảo ôm mặt khóc nức nở. Tại sao sáng nay mọi chuyện vẫn rất tốt đẹp, nhưng đến tối thì lại trở thành thế này? Ở một bên khác, trong một căn hộ sang trọng, Tống Tương Tư cầm một cốc nước đi đến nhìn Lục Cẩn Niên như nhìn một quái vật. Lục Cẩn Niên, tại sao muộn thế này rồi mà cậu vẫn chưa về nhà? Áo vest, giày da, cậu đi tham dự yến hội nào à? Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống không trả lời cô ta mà hỏi ngược lại, hôm nay là sinh nhật của cô phải không? Tống Tương Tư liếc nhìn chiếc bánh kem trên bàn im lặng một lúc rồi nhàn nhạt đáp, không, là sinh nhật của một người bạn. Lục Cẩn Niên mệt mỏi chống tay lên đầu, hôm nay nhiều sinh nhật thật đấy. Tống Tương Tư ghé sát mặt lại gần Lục Cẩn Niên ngửi. Lục Cẩn Niên, hôm nay trên người của cậu có mùi vị là lạ. Cậu vừa xảy ra chuyện gì đó với một cô gái phải không? Có phải cậu vừa mới ngủ với An Hảo? Lục Cẩn Niên bị nói trúng tim đen liền tức giận đứng bật dậy. Cô im đi. Tống Tương Tư kinh ngạc nhìn phản ứng kích động của anh. Sao vậy? Xấu hổ quá nên tức giận à? Chẳng lẽ là cô ấy cưỡng bức cậu? Đêm khuya, có lẽ mỗi một người có vẻ lạnh lùng vô tình đều cất giấu một câu chuyện đau buồn trong tận đáy lòng mình. Kiều An Hảo ngồi một mình dưới đất thu dọn lại căn phòng, cô nhét hết bóng bay vào trong túi bóng đen. Sáng sớm, thím giúp việc quay lại thấy Kiều An Hảo một mình thu dọn căn phòng thì ngạc nhiên hỏi, sao hôm nay Thái Thái dậy sớm vậy? Cô cứ để đấy, tôi sẽ dọn cho. Kiều An Hảo cầm mấy túi bóng đen đi ra ngoài lạnh nhạt nói, không sao, tôi có thể làm được. Cô vứt hết vào thùng rác bên ngoài, ánh mắt buồn bã, rồi cô liền quay lưng rời đi. Một lúc sau Lục Cẩn Niên mở cửa bước vào nhà, nhìn thấy anh thím giúp việc liền mỉm cười chào hỏi, Lục tiên sinh, ngài về rồi. Thái Thái vừa mới đi, tối hôm qua ngài rất vui vẻ phải không? Thái Thái vì muốn làm ngài ngạc nhiên nên đã chuẩn bị sinh nhật cho ngài suốt cả ngày đấy. Lục Cẩn Niên kinh ngạc khó hiểu, vui vẻ gì?
Thím giúp việc hưng phấn nói, thái thái mua rất nhiều dụng cụ làm bánh ngọt để làm cho ngài một chiếc bánh sinh nhật, cô ấy nói đây là lần đầu tiên cô ấy làm bánh đấy. Còn treo bóng khắp nhà nữa, không những thế lại còn thắp nến trên ban công thành hàng chữ. Không để thím giúp việc nói xong, Lục Cẩn Niên liền xoay người chạy nhanh ra ngoài. Anh đi đến cạnh thùng rác nhìn những chiếc túi bóng đen chồng lên nhau, bên trong túi là những quả bóng và vật dụng trang trí. Lục Cẩn Niên cả người cứng đờ, anh cúi mặt xuống, tại sao hôm qua mình không trở về? Nếu như hôm qua mình trở về, thì tất cả những thứ này đều thuộc về mình. Anh từ từ siết chặt bàn tay mình lại, tại sao mình lại không trở về? Lục Cẩn Niên ngẩng mặt nhìn lên trời lẩm bẩm một mình, Lục Cẩn Niên, sao mày lại không trở về cơ chứ? Trong buổi họp báo ra mắt bộ phim Khuynh Thành Thì Quang, phóng viên bên dưới lần lượt đặt câu hỏi, trong bộ phim Khuynh Thành Thì Quang này thì hai bạn đóng vai một đôi tình nhân. Tôi muốn hỏi một chút, trong mắt hai bạn thì đối phương là một người như thế nào? Lục Cẩn Niên bình tĩnh đáp, một diễn viên rất có thiên phú. Kiều An Hảo mặt không cảm xúc bình thản trả lời, một bậc đàn anh đầy kinh nghiệm. Lục Cẩn Niên liếc nhìn Kiều An Hảo ngồi bên cạnh ánh mắt đầy tự trách. Phóng viên tiếp tục đặt câu hỏi, Lục tiên sinh luôn không thích nói về vấn đề cá nhân của mình, cho nên chúng tôi sẽ hỏi Kiều tiểu thư vài câu hỏi, cô thích người như thế nào? Kiều An Hảo im lặng một chút rồi nói, người tôi thích. Lục tiên sinh. Lục Cẩn Niên nghe cô nói vậy thì cả người cứng nhắc không dám tin vào những gì mình vừa nghe thấy. Lục Cẩn Niên cả người cứng ngắc nhìn chằm chằm Kiều An Hảo. Mọi người bên dưới cũng ngạc nhiên há hốc miệng. Kiều An Hảo mím chặt môi rồi thản nhiên nói, tất cả mọi người đều công nhận Lục tiên sinh là bạn trai, là người chồng lý tưởng của tất cả các cô gái. Nếu tôi nói tôi thích người khác thì sẽ không có sức thuyết phục rồi. Phóng viên bên dưới thấy cô trả lời khéo léo như vậy thì cười gượng mấy tiếng. Kiều tiểu thư dí dỏm thật đấy. Một nữ phóng viên khác hưng phấn hỏi, Kiều tiểu thư đã tỏ tình công khai như vậy rồi, không biết Lục tiên sinh có chấp nhận hay không? Lục Cẩn Niên mặt trầm xuống, rồi anh ngẩng mặt lên nghiêm túc trả lời, thật ra thì cô gái mà tôi chờ bao năm nay chính là Kiều tiểu thư. Kiều An Hảo quay mặt sang chỗ khác không để ý đến anh. Tống Tương Tư ngồi bên cạnh mỉm cười vui vẻ xem màn tỏ tình công khai của hai người. Mọi người bên dưới oa một tiếng, chắc là lời thoại trong phim. Thế thì chúng tôi xin chúc cho Lục tiên sinh và Kiều tiểu thư hạnh phúc dài lâu giống như trong phim vậy. Lúc này ban tổ chức cũng lên tiếng. Buổi phỏng vấn ngày hôm nay kết thúc tại đây. Hy vọng mọi người theo dõi diễn xuất của Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo trong Khuynh Thành Thì Quang. Các diễn viên lần lượt đứng dậy đi vào phía sau hậu trường. Trong đầu Lục Cẩn Niên vẫn văng vẳng câu nói của Kiều An Hảo lúc nãy, người mà tôi thích chính là Lục tiên sinh, Lục Cẩn Niên tiên sinh. Bước vào trong hai người đi hai hướng ngược lại nhau. Trên thế giới này có biết bao nhiêu lời nói thật lòng lại bị coi là lời đùa giỡn, và lại có bao nhiêu lời đùa giỡn là những lời thật lòng không thể nói ra. Lục Cẩn Niên mở cửa xe ra nói với trợ lý, đi thôi. Trợ lý chỉ tay vào trong nhìn anh hỏi, thế còn tiệc mừng? Lục Cẩn Niên xách một chiếc túi trên tay đi lại vào bên trong nói với trợ lý, chờ tôi ở đây. Trợ lý vội đáp, vâng. Anh ta đứng dựa vào chiếc xe thầm suy nghĩ, ôi, không biết dạo này Lục tiên sinh và Kiều tiểu thư lại thế nào rồi. Mình đã đi theo anh ta 7 năm rồi. Suốt 7 năm nay anh ta đều một thân một mình, mặc dù nhìn qua anh ta có vẻ cao ngạo, lạnh lùng, quái gở, thanh cao, không coi ai ra gì, nhưng liệu có ai biết rằng thiếu niên khuyết thiếu sự quan tâm của người thân, dựa vào sự cố gắng của bản thân để đạt được thành tựu như bây giờ đó, chỉ không muốn làm cho người khác nhìn thấy sự đáng thương của mình mà thôi. Có lẽ trên đời này chỉ có Kiều tiểu thư mới có thể làm cho anh ta cảm thấy ấm áp. Lục Cẩn Niên cầm một hộp quà màu hồng phấn đi ra, anh đặt hộp quà lên xe rồi lạnh lùng phân phó, đến hội trường đi. Trong buổi tiệc mừng, Tống Tương Tư cầm mic nói, tôi hát 3 bài rồi, tiếp theo là ai? Mọi người bên dưới thấy tự dưng lại có tiếng nhạc vang lên thì ngạc nhiên hỏi, tại sao lại có 2 bài thời niên thiếu có em? Tiểu Kiều, cậu ấn nhầm phải không? Một giọng nói lạnh lùng từ phía sau vang lên, bài đó là của tôi. Mọi người lại được một phen kinh ngạc há hốc miệng. Lục Cẩn Niên và Tiểu Kiều chọn cùng một bài à, hay là hai người hát chung đi? Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo cầm mic đứng lên trên hát. Lục Cẩn Niên, trong mưa xuân chúng ta nói chuyện biết bao điều, cũng chính trong thu qua xuân về ấy chúng ta đã mất nhau. Thỉnh thoảng em có hay nhớ đến anh không, giống như anh thường nhắc tới những chuyện ngày xưa. Kiều An Hảo rũ mắt xuống hát nối tiếp, thỉnh thoảng em có hay nhớ đến anh không, hay là em đã có cuộc sống mới và không quan tâm tới anh nữa rồi? Lục Cẩn Niên khẽ chạm vào tay cô, thời niên thiếu của anh có em. Kiều An Hảo kinh ngạc liếc nhìn, tuổi thanh xuân của em có anh. Cô rụt tay mình lại rồi cúi mặt xuống để che giấu nỗi buồn trong ánh mắt. Mình biết rằng bây giờ mình đang dùng một phương thức ngốc nghếch để đáp trả những ủy khuất mà anh ấy đã gây ra cho mình. Kiều An Hảo tự nhủ với lòng mình, khi đối mặt với một người lúc ôn nhu, lúc lạnh lùng thì bất kỳ ai cũng sẽ cảm thấy bất an, sẽ suy tính hơn thiệt. Kể từ đêm sinh nhật của hắn thì mình đã hoàn toàn trở lại với sự thật, và cũng luôn tự nói với mình rằng đừng tự lừa dối bản thân mình nữa, hắn sẽ không bao giờ thích mình. Đột nhiên một túi quà màu hồng xuất hiện trước tầm mắt cô. Kiều An Hảo ngẩng mặt lên nhìn túi quà nhỏ. Lục Cẩn Niên nhìn cô nói, sinh nhật vui vẻ. Trên xe Lục Cẩn Niên dịu dàng nhìn cô, tôi là người đầu tiên chúc cô sinh nhật phải không? Thời gian hiển thị lúc này là 0 giờ 1 phút. Lục Cẩn Niên thấy cô không động đậy liền dịu dàng hỏi, không mở quà ra à? Kiều An Hảo giơ tay nhận lấy nhìn anh hỏi, là gì vậy? Lục Cẩn Niên khẽ nói, tôi nhớ có người đã từng nói,
Mở quà ra khi chưa biết mới có ý nghĩa. Kiều An Hảo mở hộp quà ra. Bên trong là một con búp bê dễ thương trông giống hệt cô. Kiều An Hảo oa một tiếng, giống tôi quá. Lục Cẩn Niên nhìn cô đầy dịu dàng ôn nhu, cô có thích không? Kiều An Hảo nhìn anh vui vẻ đáp, thích lắm. Chỉ cần là anh tặng thì em đều thích, cô tự nói trong lòng. Lục Cẩn Niên thấy cô thích như vậy thì khẽ mỉm cười. Kiều An Hảo bực bội nghĩ, cố gắng tỏ ra lạnh lùng bao nhiêu ngày nay, thế mà tự dưng tan rã chỉ trong chớp mắt. Kiều An Hảo à, mày chẳng kiên trì gì cả. Cô cúi mặt xuống, trái tim đau nhói. Mình muốn ngang nhiên nhận là mình không yêu hắn, nhưng mình không làm được, bởi vì mình đã yêu hắn suốt 13 năm. Yêu những điểm tốt của hắn, cũng yêu những điểm xấu của hắn, yêu hắn đã thành thói quen mất rồi. Lục Cẩn Niên ánh mắt đầy dịu dàng nhìn cô. Bức tượng này khác với những bức tượng khác, anh khẽ chạm tay vào bức tượng, trong này. Đúng lúc này điện thoại trong túi Kiều An Hảo lại kêu lên, cô cầm lấy điện thoại ấn nhận máy, Hứa bá mẫu. Một lúc sau cô ngạc nhiên nói, cái gì? Cúp điện thoại Kiều An Hảo quay sang nhìn Lục Cẩn Niên lắp bắp nói, Lục Cẩn Niên, anh Gia Mộc tỉnh lại rồi. Hai người đội mưa bước xuống xe, Kiều An Hảo không đợi được nữa gấp gáp chạy nhanh vào bên trong. Lục Cẩn Niên nhìn cô rồi đột nhiên gọi cô lại, Kiều An Hảo ngạc nhiên dừng bước lại, quay đầu nhìn anh. Hai người bốn mắt nhìn nhau, Kiều An Hảo im lặng chờ anh nói, bao nhiêu năm nay hắn gọi cô ấy là Kiều An Hảo, là Kiều đồng học, Kiều tiểu thư, nhưng chưa bao giờ gọi cô ấy thân mật như vậy. Lục Cẩn Niên nhìn cô khẽ gọi, Kiều, tôi. Kiều An Hảo nhìn chằm chằm anh, Lục Cẩn Niên nhìn vào mắt cô, đột nhiên anh lại không có dũng khí nói ra những lời muốn nói. Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống, tôi sẽ đi cùng với cô, kỳ thật ngay từ đầu, mình đã rất tồi tệ. Mặc dù mình biết mình chỉ là một kẻ thay thế tạm thời, mình ở cùng với cô ấy, không ngừng lừa dối bản thân cũng chỉ đơn thuần là diễn một vai diễn mà thôi. Đến khi Gia Mộc tỉnh lại, thì cũng có nghĩa là vai diễn của mình đã kết thúc. Anh nhìn chằm chằm bóng lưng của cô, có lẽ là cô ấy rất vui vẻ, thế là từ giờ cô ấy và Hứa Gia Mộc có thể ở cùng với nhau, còn mình thì sao? Sẽ như thế nào? Kết thúc vai diễn bao lâu nay? Sau đó, cô độc cả đời. Kiều An Hảo chạy nhanh đến trước cửa phòng bệnh, anh Gia Mộc. Nhìn cô đẩy cửa bước vào, Lục Cẩn Niên cả người lạc lõng, trong trí nhớ của mình, mấy năm nay, tựa hồ mình đều lặp đi lặp lại nhìn bóng lưng của cô ấy. Từ sơ trung đến cao trung, mình âm thầm tìm kiếm bóng lưng của cô ấy trong hàng trăm bộ đồng phục, ngoài sân bay, trong bến xe lửa, mình sẽ len lén đi tiễn cô ấy, sẽ nhìn bóng lưng của cô ấy đi qua hệ thống kiểm tra. Cho tới tận bây giờ, kỳ thật từ rất lâu rồi. Chỉ cần em ngoái đầu lại một chút, là em sẽ nhìn thấy hình bóng anh. Lục Cẩn Niên bước vào phòng bệnh nhìn Kiều An Hảo đang nắm tay quan tâm lo lắng cho Hứa Gia Mộc. Chỉ là, cho tới tận bây giờ thì em vẫn không chịu liếc nhìn về phía sau, dù chỉ một chút thôi. Kiều An Hảo nắm chặt tay Hứa Gia Mộc khẽ gọi, anh Gia Mộc, anh có nhận ra em không? Hứa Gia Mộc mở mắt ra nhìn cô khẽ nói, Kiều An Hảo xúc động bật khóc nức nở, anh Gia Mộc, em cứ tưởng rằng anh sẽ bao giờ tỉnh lại. Hứa Gia Mộc liếc nhìn bóng người đứng đằng sau Kiều An Hảo, anh ta khẽ mỉm cười gọi, anh. Lục Cẩn Niên nhìn Hứa Gia Mộc mắt rũ xuống, Gia Mộc. Ở bên khác, Tống Tương Tư tay cầm một điếu thuốc lá đang hút dở, miệng cô ta khẽ thổi ra một làn khói trắng. Trợ lý bên cạnh cầm một tờ báo nói, chị Tương Tư, phim mới chiếu là mấy tên nhà báo lại lật lại lý lịch trước kia của chị, nhưng mà không ai tin. Tống Tương Tư nhìn trợ lý bình tĩnh nói, thật ra thì chuyện đó là thật, trước kia tôi là gái gọi. Trợ lý kinh ngạc há hốc miệng, không dám tin nhìn cô ta. Hả? Tống Tương Tư cau mày giải thích, nhưng mà tôi chỉ bán thân cho một người mà tôi, 5 vạn tệ, rất rẻ phải không? Bán suốt 7 năm đấy, quá rẻ mạt. Cô ta cầm cốc nước lên cau mày nhìn trợ lý cười gượng mấy tiếng, em tưởng chị bán cho Lục tiên sinh chứ, thế tại sao chị lại giúp anh ta? Tống Tương Tư ngồi xuống ghế nhàn nhạt đáp, tôi giúp anh ta bởi vì, dù sao thì anh ta cũng là anh trai của hắn. Lúc này trong phòng bệnh, Hứa Gia Mộc ngồi thẳng dậy rũ mắt xuống hỏi lại, hai người hợp tác làm phim với Tống Tương Tư. Kiều An Hảo thấy Hứa Gia Mộc cũng biết Tống Tương Tư thì kinh ngạc hỏi, ủa, anh cũng biết chị ấy à? Anh thích chị ấy phải không? Hứa Gia Mộc nhíu mày lại, sắc mặt trắng bệch. Tống Tương Tư. Lục Cẩn Niên lúc này cũng lên tiếng, em vừa mới tỉnh lại nên vẫn còn yếu lắm, em nghỉ ngơi đi. Kiều An Hảo ngồi bên cạnh thấy sắc mặt Hứa Gia Mộc không đúng lắm thì lo lắng hỏi, anh Gia Mộc, tại sao sắc mặt của anh tái đi vậy? Một lúc sau Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo đi ra về. Đi đến cửa Kiều An Hảo còn quay đầu lại mỉm cười vẫy tay tạm biệt, bọn em đi đây, ngày mai em sẽ lại tới thăm anh nghỉ ngơi đi nha. Sau khi hai người rời đi, Hứa Gia Mộc nằm trên giường, hai mắt nhuốm màu đau thương. Gia Mộc, chúng ta chia tay đi. Tống Tương Tư ngồi thẳng dậy nhìn anh nghiêm túc nói. Hứa Gia Mộc nằm trên giường kinh ngạc nhìn cô, cái gì? Thấy cô định bỏ đi. Hứa Gia Mộc ngồi dậy, trên người anh không một mảnh vải. Hứa Gia Mộc nắm lấy cánh tay Tống Tương Tư giữ cô lại. Tống Tương Tư lạnh lùng nói lại, em nói, Hứa Gia Mộc, chúng ta chia tay đi. Hứa Gia Mộc cả người cứng đờ nhìn chằm chằm cô ta. Tống Tương Tư thoát khỏi bàn tay anh đứng dậy. Hứa Gia Mộc nghiến răng nói, em không muốn ở bên anh nữa à? Tống Tương Tư chỉnh lại nội y trên người không bận tâm đáp, à, xin lỗi nha, Hứa thiếu gia, tôi quên mất.
Anh mua tôi với giá 5 vạn tệ, nhưng suốt 7 năm như thế này thì là quá đủ cho cái giá đó rồi. Tống Tương Tư cầm chiếc áo khoác trên tay, một tay cô ta đi lại đôi giày vào chân, cho nên, Hứa thiếu gia à, chúng ta chấm dứt tại đây thôi. Hứa Gia Mộc giận dữ hét lên. Chấm dứt thì chấm dứt, ngủ với cô 7 năm nay nên tôi cũng chán ngấy cô rồi. Chiếc xe đỏ rực lao nhanh trên đường phố, Hứa Gia Mộc mặt mày cau có, bức bối khó chịu, anh ta thọc tay vào trong túi áo lấy ra một chiếc hộp nhỏ. Bên trong chiếc hộp là một chiếc nhẫn tinh xảo, Hứa Gia Mộc giận dữ ném hộp nhẫn ra ngoài cửa sổ, chiếc xe tiếp tục tăng tốc nhanh trên đường. Đột nhiên mất lái, Hứa Gia Mộc vội đánh tay lái sang bên phải, chiếc xe lao vào lề đường rầm một tiếng. Hứa Gia Mộc nằm gục xuống vô lăng, máu từ trên đầu chảy xuống. Tống Tương Tư, nếu như anh chết thật sự, với tính cách kiên cường của em thì chắc là em cũng chẳng đau khổ chút nào đâu nhỉ. Hứa Gia Mộc nằm trên giường bệnh nghĩ thầm. Quản gia nhìn Hàn Như Sơ bẩm báo, phu nhân, tiểu thư An Hảo đã đi cùng với Lục tiên sinh. Hàn Như Sơ nhìn qua cửa kính xuống dưới, nhìn cảnh Kiều An Hảo và Lục Cẩn Niên lên xe, quản gia lo lắng nói, có vẻ tiểu thư An Hảo khá thân mật với đứa con hoang kia, liệu tiểu thư An Hảo có thích hắn không? Nếu thật như thế thì thiếu gia làm thế nào bây giờ? Khó khăn lắm thiếu gia mới tỉnh lại, mà thiếu gia lại thích tiểu thư An Hảo như vậy. Hàn Như Sơ nhèo mắt lại, tôi sẽ không để cho đứa con hoang đó được như ý. Trên xe, Kiều An Hảo vui vẻ nói, không ngờ anh Gia Mộc lại tỉnh lại, thật tốt quá. Rồi cô lại cúi mặt xuống nói nhỏ, sau này chúng ta có thể. Cô ngập ngừng rồi lại không nói nữa. Kiều An Hảo quay sang bên cạnh nhìn anh, sau khi tôi và anh Gia Mộc hủy bỏ hôn ước thì tôi và anh vẫn có thể làm bạn của nhau như trước kia phải không? Lục Cẩn Niên khuôn mặt dầu dĩ, Gia Mộc đã tỉnh lại rồi, như thế cũng có nghĩa là tôi và cô đã kết thúc phải không? Chúng ta không cần phải diễn vai diễn vợ chồng này nữa, chúng ta sẽ quay trở lại mối quan hệ xa lạ trước kia. Chiếc xe về đến căn nhà, Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo mở cửa bước vào trong, nhìn băng rôn. Kiều An Hảo, chúc mừng sinh nhật trước mặt. Kiều An Hảo kinh ngạc há hốc miệng. Cô quay đầu lại nhìn Lục Cẩn Niên, Lục Cẩn Niên nhìn cô dịu dàng giải thích, bởi vì còn rất thời gian cho nên tôi chưa kịp tự tay làm một chiếc bánh sinh nhật giống như cô. Nhìn chiếc bánh sinh nhật trên bàn anh nói tiếp, vì thế tôi đành phải đặt một chiếc ở Hắc Thiên Nga. Kiều An Hảo nhỏ giọng hỏi, anh biết hết rồi hả? Lục Cẩn Niên khẽ đáp, đúng vậy, tôi rất xin lỗi. Đêm hôm đó tôi đã làm cô tổn thương, đã bỏ lỡ món quà mà cô dành cho tôi. Anh nắm chặt hai bàn tay của cô. Vì vậy tôi muốn nói lời xin lỗi và muốn nói câu cảm ơn muộn màng này với cô. Lục Cẩn Niên dịu dàng lau những giọt nước mắt trên khuôn mặt Kiều An Hảo. Đêm hôm đó cô mang niềm vui đến cho tôi, nhưng tôi lại không nhận được nó. Đêm nay tôi lại mang nó đến với cô. Hy vọng sinh nhật của cô vui vẻ hơn của tôi. Nói xong anh liền đặt xuống môi cô một nụ hôn sâu. Kiều An Hảo nhìn chiếc bánh sinh nhật tinh xảo trên bàn nói, tôi tưởng rằng anh đã quên rồi chứ, không ngờ anh vẫn còn nhớ sinh nhật của tôi. Lục Cẩn Niên dịu dàng nhìn cô, từ trước tới giờ mình chưa bao giờ quên. Anh khẽ nói, tôi đã tặng quà sinh nhật cho cô 7 năm liền, thì làm sao mà quên được chứ? Kiều An Hảo ngạc nhiên quay đầu lại nhìn anh, 7 năm. Lục Cẩn Niên cúi đầu nói nhỏ, tôi đã tặng cho cô 7 món quà sinh nhật, có lẽ là cô không nhớ thôi. Kiều An Hảo nhìn anh vội giải thích, tất nhiên là tôi nhớ kỹ rồi, nhưng rõ ràng là tôi chỉ nhận được 6 món thôi mà. Lục Cẩn Niên cũng kinh ngạc nhìn cô, 6 món, thế cô có nhớ đó là những gì không? Cô kể thử xem nào. Kiều An Hảo đếm ngón tay bắt đầu kể, món quà năm cao nhất là một hộp nhạc, cao nhị là một quyển nhật ký rất đẹp, cao tam là một chiếc cốc sứ, đại học năm thứ nhất anh tặng cho tôi một khung ảnh, đại học năm thứ hai và thứ ba là một chiếc vòng cổ và một chiếc vòng tay. Rồi cô chỉ vào con búp bê sứ nói tiếp, món quà cuối cùng là bức tượng này. Lục Cẩn Niên kinh ngạc nhìn cô, ủa, hoa hồng và bánh ngọt mình tặng cho cô ấy lúc đại học năm thứ tư đâu rồi? Kiều An Hảo nhìn anh hỏi, anh rất thích những thứ Smiley phải không? Tôi phát hiện những món quà của anh đều có chữ Smiley này, mấy năm nay thương hiệu này rất nổi tiếng đấy. Lục Cẩn Niên mỉm cười nhìn cô hỏi, cô thích không? Kiều An Hảo hưng phấn nói, thích lắm. Hơn nữa anh không biết thương hiệu này gắn liền với một câu chuyện rất cảm động à? Lục Cẩn Niên giả bộ hỏi cô, câu chuyện gì? Kiều An Hảo hưng phấn kể cho anh nghe nói người sáng lập ra thương hiệu này là một người rất si tình, so mắt I love you. Những chữ đầu tiên hợp lại sẽ thành Smiley. Người sáng tạo ra thương hiệu này muốn thổ lộ tình cảm với người con gái mà anh ta yêu đấy mà, thật lãng mạn. Lục Cẩn Niên nhìn chằm chằm dáng vẻ ngưỡng mộ của cô khẽ nói, cô gái đó thật hạnh phúc. Ở bên khác, trợ lý của Lục Cẩn Niên mở cuốn sách của thương hiệu Smiley ra. Millie, so mắt I love you. Anh ta ngồi trước máy tính nhìn kết quả bảng số liệu thì tức xì khói đầu. Mình đã bảo anh ta đóng cửa hệ thống quà tặng này từ lâu lắm rồi, thua lỗ bao nhiêu năm rồi, thật không biết Lục tiên sinh có chút ý nghĩ kinh doanh nào không nữa. Đêm khuya, Lục Cẩn Niên đứng dậy đi ra ngoài nói, khuya rồi, đi ngủ thôi. Kiều An Hảo ngồi mép giường nhìn anh, đây chính là đêm cuối cùng mình và anh ấy làm vợ chồng. Cô khẽ gọi anh lại, Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên quay đầu lại nhìn cô, Kiều An Hảo xấu hổ cúi thấp đầu xuống, anh cảm thấy tôi không tốt ở điểm nào? Lục Cẩn Niên không hiểu cô muốn nói gì. Hả? Kiều An Hảo lấy hết dũng khí nhìn anh nói, trước kia tôi có hỏi anh, người anh thích là ai? Anh nói, dù tôi có thích ai đi chăng nữa,
thì người đó cũng không phải là cô, những hình ảnh đó tua lại trong trí nhớ anh. Lục Cẩn Niên nhìn cô hỏi, tôi đã nói như thế sao? Kiều An Hảo nhìn anh nói, ủa, anh không nhớ rõ à, 5 năm trước, tối hôm anh ra Mộc tổ chức tụ hội ấy. Lục Cẩn Niên cúi mặt xuống lòng chợt đau xót, tối hôm đó, tôi uống hơi nhiều, anh chống tay lên mặt đau đớn nói, hơn nữa hôm đó, cô gái mà tôi thích sắp gả cho người khác, nên tâm trạng của tôi không được tốt cho lắm, có lẽ câu nói đó là tôi nói cho chính bản thân mình. Kiều An Hảo chợt hiểu ra, thì ra là thế. Anh có biết không, những lời nói đó của anh rất làm tổn thương người khác, tôi cứ tưởng rồi tôi lại kém cỏi như vậy. Lục Cẩn Niên đau lòng tự trách nhìn cô. Kiều, anh ngồi xuống bên cạnh cô chân thành nói, cô là một cô gái tốt, là mục tiêu theo đuổi của mọi chàng trai. Sáng hôm sau ở bệnh viện, Hứa Gia Mộc nhìn cô nói, mọi người như thế làm anh rất khẩn trương đấy. Kiều An Hảo đút cho anh ta một thìa cháo nhỏ giọng trả lời, anh Gia Mộc, để em đút cho anh. Rồi cô ngẩng mặt lên nhìn anh ta nghiêm túc nói, anh Gia Mộc, em có chuyện muốn nói với anh biết em có hôn ước với anh rồi phải không, nhưng đó là bởi vì sau khi anh bị tai nạn xe, vì để ổn định tập đoàn Hứa Thị, cho nên em mới đồng ý hôn nhân để giúp tập đoàn Hứa Thị vượt qua nguy cơ lần đó. Bây giờ anh đã khỏe rồi, mà tình hình cũng đã tốt đẹp hơn. Kiều An Hảo nhìn thẳng vào mắt Hứa Gia Mộc, anh Gia Mộc, em muốn hủy bỏ hôn ước của chúng ta, bởi vì em không thể gả cho anh. Hứa Gia Mộc khẽ mỉm cười, anh biết, em thích người khác rồi mà. Kiều An Hảo kinh ngạc nhìn Hứa Gia Mộc, anh xử lý một mình à? Hứa Gia Mộc an ủi cô, anh sẽ xử lý chuyện này. Kiều, em đừng quên rằng người ngoài không biết nửa năm nay chúng ta đóng giả làm vợ chồng, cũng không biết anh vừa mới tỉnh lại, hôn sự của hai nhà vẫn đang rất tốt đẹp, nếu như đột nhiên em đòi ly hôn, thì sau này em định đối mặt với hai gia đình như thế nào? Kiều An Hảo gãi gãi mặt, em không nghĩ đến chuyện đó. Hứa Gia Mộc thở dài nói, cho nên bây giờ em đừng làm gì cả, chuyện này cứ để anh xử lý là được. Kiều An Hảo cảm động nhìn anh ta, anh Gia Mộc, cảm ơn anh, từ nhỏ đến lớn anh đều đối xử tốt với em. Hứa Gia Mộc dịu dàng xoa đầu cô. Bên ngoài phòng bệnh, Hàn Như Sơ chụp một bức ảnh rồi đưa cho quản gia nói, đưa mấy tấm ảnh này cho đứa con hoang kia, để cho nó biết ai mới là kẻ dư thừa ở đây. Và đến lúc nó và An Hảo phải kết thúc rồi. Nhìn bàn ăn thịnh soạn trước mặt, Lục Cẩn Niên im lặng nhìn Kiều An Hảo. Kiều An Hảo mỉm cười thật tươi nói, đây là lần đầu tiên tôi làm cơm đấy, tôi không có can đảm nếm thử, cho nên đành mời anh làm chuột bạch thí nghiệm xem thế nào. Lục Cẩn Niên cầm chén cơm lên ăn thử một miếng, ngon lắm. Kiều An Hảo nghe vậy thì che miệng mỉm cười, thành công rồi. Lục Cẩn Niên liên tục gắp thức ăn trên bàn ăn ngon lành. Không phải là mình không dám nói ra, cũng không phải là mình không dám tỏ tình, chỉ là mình sợ nghe phải đáp án mà sâu đáy lòng mình không hề chờ mong. Cuối cùng thì mình và cô ấy ngay cả bạn bè cũng không thể làm được. Mình sợ rằng nếu nói ra thì mọi chuyện sẽ trở nên phức tạp, mình sợ rằng nếu nói ra thì mọi chuyện sẽ kết thúc. Hai người đều có tâm sự riêng trong lòng mình. Bàn ăn bỗng chốc trở nên im ắng. Một lúc sau hai người cùng ngẩng mặt lên đồng thanh nói, Kiều, Lục Cẩn Niên. Hai người lại im lặng nhìn nhau một lúc lâu. Một lúc sau hai người lại đồng thanh mở miệng, cô nói đi, anh nói trước đi. Kiều An Hảo cúi mặt xuống mở miệng nói trước, anh Gia Mộc đã xuất viện, cho nên anh không cần phải đóng giả làm anh ấy nữa. Lục Cẩn Niên nhói đau trong lòng, ánh mắt u buồn, chúng ta cũng không cần phải đóng giả làm vợ chồng nữa. Kiều An Hảo ngẩng mặt lên nhìn anh, Lục Cẩn Niên, tôi phải đi, tôi sẽ chuyển khỏi nơi này. Lục Cẩn Niên cúi gằm mặt xuống giọng khàn khàn, bao giờ? Kiều An Hảo nhìn anh khẽ nói, ngày mai. Lục Cẩn Niên sửng sốt nhìn cô, anh đặt chén đũa trong tay xuống, thật sự mình rất muốn hỏi cô ấy một câu, nhất định phải đi hay sao? Thật sự là mình rất muốn hỏi cô ấy rằng, Hứa Gia Mộc đã tỉnh lại rồi, em sẽ trở lại bên cạnh Hứa Gia Mộc phải không? Thật sự là mình rất muốn hỏi cô ấy một câu, liệu em có thể ở lại đây với anh hay không? Anh vươn bàn tay ra định nắm lấy tay cô, nhưng do dự lại thôi. Một lúc lâu sau anh lấy hết can đảm đáp, được. Lục Cẩn Niên nhìn chằm Kiều An Hảo trước mặt, nhưng mà cô gái mà mình yêu lại chính là người yêu của em trai mình, đó là một mê cung không lối thoát, liệu ai có thể giúp mình phá giải mê cung này đây? Kiều An Hảo trầm mặc rồi đứng dậy. Kiều An Hảo đi đến cạnh Lục Cẩn Niên, cô cúi người xuống đặt một nụ hôn lên môi anh. Lục Cẩn Niên sửng sốt kinh ngạc, ánh mắt không dám tin nhìn chằm chằm cô. Kiều An Hảo ngồi trên người Lục Cẩn Niên, cô cởi từng cúc áo sơ mi của anh ra để lộ ra cơ bắp 6 múi rắn chắc. Kiều An Hảo cúi người xuống liếm nhẹ lên cần cổ Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên hai má ửng đỏ, ánh mắt dịu dàng tình cảm nhìn cô, anh bỗng hóa bị động thành chủ động. Anh ôm chặt mặt cô, hôn cô thật sâu. Lục Cẩn Niên quay người lại để cô dưới thân mình, bàn tay anh mò vào trong váy cô, tham lam dạo chơi trên từng tấc da tấc thịt của cô. Hai người cứ vậy quấn quýt nhau cả đêm. Sáng sớm hôm sau, Kiều An Hảo quần áo xộc xệch ngồi dậy buồn bã nói, tôi đi dọn hành lý đây. Nhìn cô đứng dậy, Lục Cẩn Niên cắn chặt răng gọi cô, Kiều, đại học năm thứ tư, tôi cũng tặng cho cô một món quà, cô có còn nhớ không? Kiều An Hảo quay đầu lại ngơ ngác nhìn anh, đại học năm thứ tư, lúc ấy anh tham dự liên hoan phim ở Trường Sa, cho nên không tới dự sinh nhật của tôi mà, thế thì anh tặng quà cho tôi làm sao được? Lục Cẩn Niên nhìn cô xác nhận lại, không có sao. Kiều An Hảo nhìn anh nói,
Hôm đó anh được giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất, chúng tôi đều xem trên TV mà, nhưng hôm đó ngay cả câu chúc mừng sinh nhật mà anh cũng không nói với tôi. Lục Cẩn Niên trầm tư nghĩ lại, như thế có nghĩa là món quà đó bị vứt trong đống rác. Cô ấy chưa bao giờ nhận được nói, rốt cuộc thì ai đã làm điều đó? Trong đầu anh chợt hiện ra khuôn mặt của một người. Lục Cẩn Niên chợt hiểu ra, Hàn Như Sơ chính là bà ta biết Hứa Gia Mộc thích Kiều Kiều, cho nên mới vứt quà sinh nhật của mình đi, thì ra là chính bà ta đã làm mình hiểu lầm Kiều Kiều suốt bao nhiêu năm như vậy. Anh nghiến răng ôm chặt lấy ngực mình, thì ra mình yêu cô ấy, mặc dù cô ấy không yêu mình, nhưng lại chưa bao giờ chà đạp tâm ý của mình. Nhìn chiếc taxi đi càng ngày càng xa, trợ lý hỏi Lục Cẩn Niên, Lục tiên sinh, cứ để Kiều tiểu thư đi như thế à? Ngài thật sự muốn chia tay với cô ấy à? Tôi cảm thấy gần đây Kiều tiểu thư rất tốt với Lục tiên sinh, dù là trước kia cô ấy thích Hứa tiên sinh, nhưng ai dám nói đó là vĩnh viễn, có lẽ bây giờ cô ấy lại thích ngài. Tôi thấy rõ ràng là cô ấy rất quan tâm tới ngài. Lục Cẩn Niên trầm mặc im lặng không nói gì. Lúc này điện thoại của anh đột nhiên có người gọi đến. Lục Cẩn Niên bấm nghe máy, đầu dây bên kia giọng nói lạnh lùng chán ghét vang lên, "Cậu đã nhìn thấy tấm ảnh mà tôi vừa gửi cho cậu chưa? Gia Mộc đã xuất viện, đã đến lúc cậu và Kiều Kiều kết thúc rồi, đừng luyến tiếc. Cậu đừng quên, nếu như không phải Gia Mộc xảy ra ngoài ý muốn, thì cậu lấy đâu ra tư cách mà đòi tiếp cận Kiều Kiều? Cậu đã được lợi rất nhiều trong cuộc giao dịch này rồi, bây giờ có thể kết thúc được rồi đấy, nên nhớ, trong 3 người thì cậu chỉ là kẻ dư thừa mà thôi." Lục Cẩn Niên mặt tối sầm, anh giận dữ quát lên, "Tôi cảnh cáo bà, không được vũ nhục Kiều Kiều, từ trước tới giờ cô ấy không phải đồ vật để giao dịch." "Không phải là đồ vật để giao dịch?" Hàn Như Sơ hừ lạnh một tiếng, "Mày chỉ là đứa con hoang do một con điếm sinh ra mà thôi, mà có tư cách gì mà đòi tranh cướp phụ nữ với con trai tao? Tao nói cho mày biết, cho dù mày có muốn Kiều Kiều đến mấy thì cũng phải chờ cho đến khi con trai tao không muốn cô ta nữa, mày chỉ xứng đáng nhặt những gì mà con tao ném đi mà thôi." Lục Cẩn Niên tức giận gầm lên, "Tôi nói lại lần cuối cùng, bà có thể vũ nhục tôi nhưng không thể vũ nhục cô ấy." Cả người anh run lên, "Tôi không tranh giành Kiều Kiều với Gia Mộc, không phải bởi vì tôi không xứng, mà là bởi vì tôi tôn trọng hai người họ, tôi không muốn quấy rầy họ." Lúc này trợ lý chạy nhanh tới hỏi, "Lục tiên sinh, có chuyện gì vậy? Tại sao ngài lại tức giận như vậy?" Lục Cẩn Niên lạnh lùng lên tiếng, "Tôi muốn anh đi điều tra tình huống của tất cả cổ đông của tập đoàn Hứa Thị." Ngay lập tức, trợ lý vội đáp, "Vâng, tôi sẽ chuẩn bị tất cả." Tại một nghĩa trang nào đó, Lục Cẩn Niên đứng đó lẩm bẩm, Mẹ có nhớ cô gái mà con đã nói với mẹ không? Hôm nay cô gái mà con yêu đã rời đi, có lẽ 8 tháng này chỉ là một giấc mơ. Giống như cô ấy chưa bao giờ xuất hiện trong thế giới của con." Giọng nói anh càng ngày càng cô đơn, "Mẹ có biết không? Cô ấy là cô gái duy nhất ngoại trừ mẹ đã tổ chức sinh nhật cho con, nhưng mà cô ấy lại là vợ chưa cưới của Gia Mộc." Lục Cẩn Niên ngẩng mặt nhìn lên trời, "Nhất định là mẹ sẽ bảo con không muốn có lỗi với Gia Mộc phải không? Cho nên, bây giờ con lại cô độc một mình." Đêm khuya, Kiều An Hảo ngồi trên xe nhìn ra cửa sổ ngắm nhìn thành phố, tâm trạng nặng trĩu. "Tạm biệt, Lục Cẩn Niên. Tạm biệt ngôi nhà suốt 8 tháng này, em không biết sẽ mất bao nhiêu thời gian để em ngừng yêu anh, nhưng em vẫn muốn cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã để cho em hiểu rõ rằng anh chắc chắn sẽ không bao giờ yêu em, anh đối xử với em rất tốt, nhưng tốt đến mấy cũng không có nghĩa là anh yêu em phải không?" Chiếc xe chậm rãi đi trên đường phố, "Từ nay về sau, em sẽ không còn ngốc nghếch hy vọng xa vời rằng anh sẽ yêu em." Bên này, Lục Cẩn Niên mở cửa phòng ngủ Kiều An Hảo ra. Anh nhìn chiếc giường gọn gàng sạch sẽ, trong phòng tắm và bàn trang điểm đều được cô dọn sạch sẽ. Lục Cẩn Niên lại mở tủ quần áo ra, một ngăn quần áo đã được cô dọn đi hết, chỉ còn ngăn quần áo của anh thôi. Cả căn phòng trống vắng, không còn hơi thở của cô, không còn dấu vết của cô nữa. Lục Cẩn Niên thất thần ngồi xuống giường, cả người như chìm vào trong bóng tối, bóng lưng cô độc. Anh nhớ lại hết những kỷ niệm khi ở bên cạnh Kiều An Hảo, từng hình ảnh một cứ tua đi tua lại trong đầu anh, có vui có buồn có hạnh phúc. Lục Cẩn Niên suy sụp tay chống lên mặt, nước mắt không khống chế được mà tuôn rơi, mới nếm được chút hạnh phúc lẻ loi bây giờ lại bị vụt mất. Anh ngồi trong phòng của cô khóc rất lâu. Lục Cẩn Niên cứ ngồi vậy đến khi trời hừng sáng. Đã 251 ngày kể từ khi được gặp lại cô ấy, lần chia ly trong bi thương này còn đau khổ hơn so với tưởng tượng. Máy bay hạ cánh xuống sân bay, Triệu Manh nhìn Kiều An Hảo cười vui vẻ hưng phấn nói, "Không ngờ lần quay quảng cáo này lại lâu như vậy. Bay hết một vòng châu Âu, Kiều Kiều, bây giờ cậu rất nóng lòng trở về phải không? Cậu rất nhớ Lục Cẩn Niên phải không?" Kiều An Hảo rũ mắt xuống gương mặt nặng nề, "Triệu Manh, mình và Lục Cẩn Niên đã tách ra rồi. Xin lỗi vì bây giờ mới nói cho cậu." Triệu Manh sửng sốt không dám tin nhìn cô. Kiều An Hảo quay mặt đi nhắm mắt lại nhàn nhạt nói, "Bây giờ mình và Lục Cẩn Niên đã không còn là vợ chồng nữa rồi." Ở bên khác, Lục Cẩn Niên ngồi trong phòng họp thất thần, lúc này một giọng nói vang lên, "Lục tiên sinh." Trợ lý ngồi bên cạnh vội nhắc nhở, "Lục tiên sinh." Lúc này Lục Cẩn Niên mới phản ứng lại. Anh đứng dậy lạnh nhạt nói, "Tan họp." Mọi người đồng loạt đi ra khỏi phòng họp. "Cậu có cảm thấy bây giờ Lục tiên sinh càng ngày càng lạnh lùng không?" Người bên cạnh cũng trụng đầu vào và nói nhỏ, cứ như là trong mắt không có ai cả. Tính cách của Lục tiên sinh rất khó hòa hợp với mọi người, bây giờ lại càng khó hòa hợp hơn.
càng ngày càng khó tiếp xúc. Trợ lý nhìn bản báo cáo trong tay thở dài một tiếng, ôi, chỉ vì trên bản kế hoạch này có chữ hảo, cho nên anh ta ngẩn người suốt từ nãy tới giờ. Dạo này một số cuộc gặp xã giao bắt buộc phải đi anh ta cũng sẽ đi, nhưng sẽ tìm chỗ nào vắng người ngồi cô đơn một mình, có lẽ là không có lời gì để nói với người khác, cho nên dần dần ngay cả nói chuyện cũng không muốn nói. Ở bên khác, Kiều An Hạ đi cùng hai người đàn ông đẹp trai đi đến nhà Kiều An Hảo, nhìn Kiều An Hảo vui vẻ nói, Kiều Kiều, em mới về từ Pháp phải không? Quảng cáo thế nào rồi? Kiều An Hảo nhìn Kiều An Hạ hỏi, chị, tại sao mọi người lại tới đây? Kiều An Hạ hưng phấn kể, Gia Mộc nói tối nay mời mọi người ăn tối. Kiều An Hảo mặt mày méo sệch, Gia Mộc biết làm cơm, nửa tháng nay ngồi trong bệnh viện như ngồi tù vậy, hôm nay anh sẽ trổ tài cho mọi người xem. Mày cô nhíu chặt lại, một thiếu gia chân yếu tay mềm như anh thì làm gì được, thôi, tùy anh vậy. Trong phòng bếp, Hứa Gia Mộc cầm dao chế biến củ quả, Kiều An Hảo đứng bên cạnh phụ anh ta nhặt rau. Hứa Gia Mộc nhẹ giọng nói, mặc dù đã quyết định giải trừ hôn ước, nhưng trước đó trên danh nghĩa thì chúng ta vẫn là vợ chồng. Anh ta nháy mắt với cô một cái, anh biết em không muốn ở nhà của anh, vì như thế thì phải ngủ cùng với anh, cho nên tạm thời em cứ ở Cẩm Tú Viên đi, dù sao thì anh của anh cũng ở bên cạnh, nên sẽ tiện lợi hơn nhiều. Lúc này chuông cửa bên ngoài kêu lên, để em đi mở cửa. Kiều An Hảo đi ra mở cửa kinh ngạc nhìn người trước mặt. Lục Cẩn Niên cũng nhìn thẳng vào mắt cô, ánh mắt đầy nhớ nhung, trìu mến. Kiều An Hảo nhìn chằm chằm Lục Cẩn Niên, cả người sững sờ. Lục Cẩn Niên nhìn cũng nhìn sững người, không ngờ người mở cửa lại là Kiều An Hảo. Lúc này Hứa Gia Mộc từ phòng bếp ngó đầu ra, anh đến rồi à? Anh ta mỉm cười vui vẻ nói, lúc sáng đi qua thấy anh ấy ở nhà, nên gọi anh ấy sang hỗ trợ, không ngờ anh ấy lại đồng ý. Kiều An Hảo cúi mặt xuống, anh tiếp chuyện đi, em lên thay đồ một chút. Lục Cẩn Niên rũ mắt xuống, anh ngồi một mình một góc không tham gia vào cuộc trò chuyện với mọi người. Nhìn bàn ăn thịnh soạn phong phú trước mặt, Kiều An Hạ kinh ngạc nói, ái chà chà, Gia Mộc à, anh có chắc là anh mới đi phẫu thuật chỉnh hình về, chứ không phải là đi học nấu ăn không vậy? Chàng trai bên cạnh bật cười một tiếng, trông Gia Mộc có vẻ đại thiếu gia thế thôi, chứ từ hồi học đại học là cậu ấy có thể làm cả bàn thức ăn ngon rồi. Hứa Gia Mộc đắc ý giơ ngón tay cái lên với anh ta. Kiều An Hạ nhìn chằm chằm Hứa Gia Mộc, kể ra thì khuôn mặt của anh phục hồi tốt thật đấy, trông không có vẻ gì là bị tai nạn xe cả. Lúc này Kiều An Hảo bê một khay nước uống đi lên, cô lấy một cốc nước đưa đến trước mặt Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên khẽ nói, cảm ơn. Trong phòng bếp, Hứa Gia Mộc chạy vào đẩy Kiều An Hảo ra ngoài, ái chà, em đi ăn đi, em ở đây chẳng được tích sự gì cả, chỉ vướng tay vướng chân thôi. Lúc này Hứa Gia Mộc túm hai vai Kiều An Hảo đẩy ra ngoài, thì đúng lúc gặp Lục Cẩn Niên đi vào trong. Lục Cẩn Niên im lặng nhìn chằm chằm cô. Hứa Gia Mộc nhìn anh hỏi, anh hai, có chuyện gì vậy? Lục Cẩn Niên giơ điện thoại trong tay lên, em có điện thoại. Hứa Gia Mộc nhận lấy điện thoại quay người đi nghe điện thoại, alo, mẹ à, con không sao, con chán ở viện lắm rồi, Kiều Kiều cũng đang ở đây. Một lúc sau anh ta giơ điện thoại lên nhìn Kiều An Hảo, mẹ anh bảo em nghe điện thoại. Kiều An Hảo nhận lấy điện thoại từ trong tay Hứa Gia Mộc. Hứa bá mẫu, Hàn Như Sơ dặn dò cô, cháu trông nom Gia Mộc cẩn thận một chút. Gia Mộc mới ra viện, mặc dù thân thể đã khỏe lại rồi nhưng đừng để Gia Mộc uống nhiều rượu quá. Kiều An Hảo ngoan ngoãn đáp, vâng, bác cứ yên tâm, cháu sẽ trông coi và chăm sóc cho anh Gia Mộc thật cẩn thận. Lục Cẩn Niên đứng đằng sau nhìn chằm chằm cô. Kiều An Hảo cúp máy quay đầu lại, thì nhìn thấy Lục Cẩn Niên đứng đằng sau nhìn mình thì sửng sốt. Lục Cẩn Niên khẽ nói, đưa tôi. Kiều An Hảo im lặng một lúc rồi đưa điện thoại cho anh, cảm ơn. Kiều An Hảo đi về phía bàn tiệc dặn dò mọi người, hôm nay mọi người đừng chúc anh Gia Mộc nhiều quá, anh ấy mới ra viện. Kiều An Hạ trêu chọc cô, Kiều Kiều bảo vệ Gia Mộc quá nhỉ. Chàng trai bên cạnh cũng mỉm cười trêu chọc, tiểu Kiều sướng thật đấy, ngày nào cũng được ăn sơn hào hải vị do Gia Mộc làm. Kiều An Hạ nhìn Hứa Gia Mộc nói, Gia Mộc, lúc đầu hôn lễ của anh và Kiều Kiều sơ sài quá đấy, có rất nhiều người anh không mời tới, bây giờ anh đã khỏi hẳn rồi thì phải tổ chức hôn lễ lại chứ nhỉ. Bạn bè bên cạnh cũng húa theo nói, đúng đấy Gia Mộc, cậu định làm Kiều Kiều và mọi người thất vọng à? Hứa Gia Mộc cười gượng mấy tiếng. Lục Cẩn Niên trầm mặc ngồi một bên im lặng không nói gì. Thấy Lục Cẩn Niên đứng dậy rời đi, Hứa Gia Mộc ngạc nhiên gọi anh ta lại, anh không ăn à? Lục Cẩn Niên lạnh nhạt nói, anh có chút chuyện cần phải đi. Hứa Gia Mộc buồn rầu thất vọng, thế à? Nhưng anh ta cũng hiểu Lục Cẩn Niên cũng còn có việc quan trọng nên đành thôi, không giữ anh lại nữa. Được rồi, lúc nào rảnh thì em sẽ gặp anh. Lục Cẩn Niên mở cửa đi ra ngoài. Một mình anh lẻ loi đi trên đường. Anh đứng dựa vào tường hút một điếu thuốc, bên trong tiếng cười nói vẫn vang vọng, ha ha ha, cạn ly. Anh rít mạnh điếu thuốc lá rồi nhả ra rời đi. Nữa nào, nữa nào. Lục Cẩn Niên đi một mạch về nhà. Anh mở cửa phòng Kiều An Hảo ra, treo thật cẩn thận những bộ trang phục mà cô ấy đã từng mặc, đặt lại những đồ dùng mà cô ấy đã từng sử dụng về đúng vị trí cũ của chúng, đặt lại tất cả những thứ mà cô ấy không mang đi về vị trí cũ. Anh đi đến cửa sổ nhìn ra bên ngoài, tất cả phảng phất như cô ấy vẫn đang còn ở nơi này. Tối nay mình tới đó chỉ tự làm khổ bản thân mình thêm, mặc dù biết rằng tới đó sẽ nhìn thấy một số hình ảnh,
một số lời nói làm cho mình cảm thấy khó chịu. Nhưng mà, chỉ có làm thế thì mình mới có thể lại gần cô ấy, được thấy cô ấy. Bữa cơm này còn làm mình cảm thấy khó chịu hơn nhiều so với dự tính. Nhưng tất cả những điều đó chẳng là gì cả, vì mình đã được nhìn thấy cô ấy, vẫn được nói chuyện với cô ấy dù chỉ là 2 câu. Như thế là tốt lắm rồi. Câu thứ nhất cảm ơn, câu thứ hai đưa cho tôi. Lục Cẩn Niên khẽ mỉm cười nhìn bầu trời tối tăm bên ngoài, dù chỉ ngắn ngủi nhưng vô cùng đáng giá, đúng không? Đêm hôm đó là đêm dài dằng dặc và gian nan nhất mà Lục Cẩn Niên từng trải qua trong suốt cuộc đời mình. Cũng không có ai biết đêm hôm đó hắn đã ngoảnh đầu lại nhìn biệt thự của Hứa Gia Mộc biết bao nhiêu lần, không ai biết đêm hôm đó hắn đến biệt thự của Hứa Gia Mộc với tâm trạng như thế nào. Càng không có ai biết đêm hôm đó hắn đã lau hai tròng mắt mình bao nhiêu lần, đêm hôm đó hắn đã nếm trải mọi cảm xúc, bồn chồn, kìm nén, tuyệt vọng, bi thương, đau đớn tới tận tâm can. Nếu như có thể thì cả đời này hắn đều không muốn nghĩ lại những cảm xúc trong đêm hôm đó, chỉ cần nghĩ tới người mà hắn yêu đang ở trong ngôi biệt thự đó, chỉ cách hắn một bức tường, chỉ cần nghĩ tới có thể cô ấy và Hứa Gia Mộc đang làm chuyện mà hắn và cô ấy từng làm, Lục Cẩn Niên không cam lòng nắm chặt tấm rèm cửa. Chỉ cần có một chút tư cách là hắn sẽ không thể kiềm chế được bản thân mình, hắn sẽ phá vỡ cánh cửa kia, bức tường kia để mang Kiều An Hảo đi, nhưng hắn không có chút tư cách nào cả. Hứa Gia Mộc là chồng của Kiều An Hảo, còn hắn thì sao? Đối với cô ấy thì hắn chẳng là gì cả. Trong văn phòng làm việc, trợ lý nhìn Lục Cẩn Niên báo cáo, đêm nay Kiều An Hạ mời mọi người tới Kim Bích Huy Hoàng đánh bài, Lục tiên sinh có đi không? Tống Tương Tư và Kiều An Hảo cũng tới. Lục Cẩn Niên nghe Kiều An Hảo có đến thì anh gật nhẹ đầu, trợ lý nhíu mày lại, rõ ràng không thích những nơi như Kim Bích Huy Hoàng, cũng không thích đánh bài, lại càng không thích ngồi cùng với những cô gái suốt ngày mơ tưởng về mình, nhưng vì người đó có tham gia nên anh ta cũng muốn đi. Đêm tối, nhìn bóng lưng lạc lõng đơn bạc của Lục Cẩn Niên bước lên xe, trợ lý đau lòng vì anh, có vẻ như chỉ cần có thể ở gần cô ấy một chút là tâm trạng sẽ tốt hơn một chút. Rốt cuộc thì chấp niệm như thế nào mới có thể làm cho cậu ta có thể rõ ràng nhìn thấy không có một tia hy vọng nào, sau bao nhiêu năm như vậy, nhưng lại vẫn có thể kiên trì không ngừng. Trợ lý đột nhiên vỗ đầu mình một cái, ngốc thật, mình lo lắng buồn rầu cho anh ta làm gì cơ chứ? Trương Ái Linh từng nói, yêu một người sẽ nhỏ bé, sẽ thấp kém như nhúm cát bụi, sau đó từ đó sẽ nở ra một đóa hoa, nhưng mà Lục Cẩn Niên à, anh cũng đã nhỏ bé thấp kém bao nhiêu năm, tại sao vẫn chưa nở hoa? Xe chạy một mạch đến Slow Hotel, Hứa Gia Mộc đi đến nhíu mày nhìn Tống Tương Tư trước mặt, Tống Tương Tư rũ mắt xuống không dám nhìn thẳng vào mắt anh ta, hai người cứ vậy im lặng không ai nói gì. Đúng lúc này quản lý khách sạn mở cửa bước ra mỉm cười nhìn Hứa Gia Mộc, Hứa thiếu gia tới rồi, mời sang bên này. Hứa Gia Mộc đi vào trong phòng ngồi thẳng xuống sofa, quản lý khách sạn mỉm cười nói, Hứa thiếu gia, mấy cô gái này đều rất xinh đẹp. Họ mới tới. Hứa Gia Mộc nhíu mày chỉ tay về một phía, tôi muốn cô ta. Tống Tương Tư cả người cứng ngắc nhìn anh. Quản lý nhà hàng thấy vậy thì miệng cứng ngắc, ông ta cười gượng mấy tiếng, Hứa thiếu gia, ngài nghĩ sai rồi, Tống tiểu thư là đối tác với chúng tôi, cô ấy là khách chứ không phải là nhân viên ở đây. Hứa Gia Mộc nhắm mắt lại không kiên nhẫn nói, ra giá đi, ra ngoài ăn khuya, giá bao nhiêu? Anh ta giơ bàn tay lên nhìn thẳng vào mắt Tống Tương Tư, 5.000, thế nào, giá đó vẫn không mời được cô gái này. Chẳng lẽ cô ta muốn 5 vạn? Quản lý khách sạn khó xử ngồi xuống cạnh chân Hứa Gia Mộc, Hứa tiên sinh, việc này. Tống Tương Tư nhàn nhạt lên tiếng ngắt lời ông ta, chỉ là một bữa ăn khuya thôi mà, tôi đi. Hai nhân viên mà quản lý khách sạn nhỏ giọng bàn tán, trong làng giải trí, Tống Tương Tư chưa bao giờ đi ăn với bất kỳ một nam nhân nào, cho dù ra giá cao đến mấy. Hứa Gia Mộc đứng dậy đi ra ngoài lạnh lùng nói,